là một người xuyên không, tin tốt là xuyên thành hoàng đế. Đài Hoa tin xấu là thù trong giặc ngoài, sắp mất nước đến nơi rồi. Vẫn còn một tin tốt nữa, ta có được một hệ thống mang tên Cường Quốc. Tin xấu là hệ thống bắt ta phải làm mất nước hoặc mất ngôi vua. Ký chủ đừng than vãn, sau khi người mất nước hoặc mất ngôi sẽ nhận được thuốc trường sinh bất lão và 1 triệu quân. Ngụy Vũ giúp người tái thiết, Đại Hoa vĩnh viễn ngồi trên ngai vàng. Thật sao? Tại sao lại phải làm thế? Nước mất nhà tan, không biết sẽ có bao nhiêu người phải chết. Trẫm muốn vực dậy Đại Hoa, vang danh uy thế Đại Hoa khắp thiên hạ. Đại Hoa đã thối nát tận gốc rồi, không thể cứu vãn được nữa, chi bằng đánh chiếm thiên hạ lại từ đầu. Có 1 triệu quân Ngụy Vũ trong tay ký chủ có thể quét sạch thiên hạ một lần nữa đăng cơ. Nhưng ngươi không được chủ động từ bỏ ngai vàng mà, phải để Thái hậu phế truất. Theo như ký ức, Thái hậu vốn đã muốn phế bỏ ngôi vị của trẫm từ lâu rồi. Vậy thì cứ mất ngôi đi, đợi đến khi trẫm nắm trong tay triệu hùng binh sẽ vực dậy Đại Hoa sau. Cô ta là Khổng Nghi, con gái của thượng thư bộ Lễ Khổng Lâm, nhị đệ của ta, vị hôn thê của Tề Vương Triệu Thành. Cô ta xuất hiện ở đây, xem ra Tề Vương muốn dùng âm mưu quỷ kế để mẫu hậu phế truất ngôi vị của ta. Bệ hạ. Khổng tiểu thư đêm khuya xuất hiện ở tẩm cung của trẫm, chẳng lẽ là có mưu đồ gì sao? Điện hạ, nếu tôi xuất hiện ở Dục Đức Đường vào đêm muộn, bệ hạ e là sẽ nghi ngờ. Không mắc bẫy đâu. Hoàng huynh đăng cơ 3 năm chìm đắm trong tửu sắc, u mê ám chướng, huynh ấy chắc chắn sẽ mắc bẫy thôi. Nhưng còn danh tiết của tôi. Khổng tiểu thư không cần lo lắng, chỉ cần cô hét lên, bổn vương sẽ lập tức xông vào. Thiết thân ngưỡng mộ oai phong của bệ hạ, nguyện được hầu hạ bệ hạ. Xem ra Việt Vương Triệu Văn Lợi đang ở ngay bên ngoài Dục Đức Đường, vừa hay giết chết Triệu Văn Lợi để mẫu hậu có cớ phế truất trẫm. Khổng tiểu thư gan cũng lớn đấy chứ. Xin bệ hạ hãy thương xót. Trẫm sẽ như nàng mong muốn. Nhưng bây giờ chưa phải lúc để nàng hét lên đâu. Nếu không sẽ có người phá hỏng chuyện tốt của chúng ta. Hắn đoán ra rồi sao? Không thể nào, không phải hắn là một kẻ chìm đắm trong tửu sắc hôn quân. Sao hắn có thể đoán ra được chứ? Bây giờ mới là lúc nàng nên hét lên này. Tên hôn quân nhà ngươi. Hôn quân, cô ấy là em dâu tương lai của ngươi mà ngươi lại dám làm nhục cô ấy. Xin Việt Vương cứu tôi với. Bệ hạ làm nhục tôi. Sao cô không hét lên? Hắn bịt miệng tôi lại không hét lên được. Việt Vương to gan thật đấy, dám tự tiện xông vào Dục Đức Đường khi chưa có chiếu chỉ. Ngươi là anh chồng mà lại làm nhục em dâu, bổn vương nhất định sẽ đem chuyện này bẩm báo lên trước mặt Thái hậu. Chúng ta đi, người đâu? Ngươi muốn làm gì? Việt Vương tự tiện xông vào Dục Đức Đường luận tội. Đáng tội chết. Ngươi muốn giết bản vương sao? Giết đi. Dừng tay. Hoàng hậu Từ Đình Giao. Thả họ đi. Nếu trẫm nói không thì sao? Ngài đăng cơ đã 3 năm suốt ngày đắm chìm trong tửu sắc bỏ bê triều chính. Sự nhẫn nại của Thái hậu dành cho ngài đã đạt đến giới hạn cuối cùng. Đêm nay ngài sỉ nhục Khổng Nghi, nếu còn giết cả Việt Vương thiên hạ, chắc chắn sẽ phẫn nộ. Lúc đó, bách quan bãi triều Thái hậu nhất định sẽ phế đế. Nàng chắc chắn mẫu hậu sẽ phế bỏ ngôi vị của trẫm chứ. Ngài lấy thân phận anh trai giết em trai, ngài nghĩ xem, Thái hậu liệu có để ngài ngồi yên trên ngai vàng không? Ở đây không có huynh đệ, chỉ có quân thần. Việt Vương tự ý xông vào Dục Đức Đường khi chưa có chỉ dụ của trẫm. Trẫm có thể nói là Việt Vương có ý đồ giết vua đoạt ngôi không? Rõ ràng là ngài sỉ nhục.
Khổng tiểu thư trước bản vương là vì muốn cứu Khổng tiểu thư nên mới xông vào Dục Đức Đường. Xin hoàng hậu làm chủ cho thiết thần. Bệ hạ, ngài ấy không màng đến sự phản đối của thần nữ Nhất Quyết. Nhất Quyết. Lỗi lầm đêm nay ngài phạm phải đã đủ lớn rồi. Khổng Nghi tự mình dâng tận cửa. Trẫm mà không làm gì đó, chẳng phải sẽ thành thái giám sao? Tên hôn quân nhà ngươi thật khéo mồm khéo miệng, ngươi cứ đợi đấy. Bản vương sẽ đi tìm Thái hậu phế bỏ ngôi vị của ngươi. Chằng chúng lại. Rốt cuộc ngài muốn làm gì? Đương nhiên là giết hắn rồi. Đến đây nào. Có gan thì giết bản vương đi. Bản vương mất mạng, ngươi mất ngai vàng, không dám giết thì để bản vương đi. Chỉ giỏi làm màu. Đúng là nực cười. Để hắn đi. Thật nực cười. Ngươi thật sự dám giết bổn vương? Ngươi thật sự đã giết hắn rồi. Tự tìm đường chết. Người mới là kẻ tự tìm đường chết. Có biết mình đang làm gì không? Có biết hậu quả sẽ thế nào không? Đêm nay dường như hắn đã biến thành một người khác. Chẳng phải chỉ là phế đế thôi sao? Về nói với Tề Vương, có bản lĩnh thì bảo mẫu hầu phế đế đi. Biết rõ mà ngươi vẫn làm vậy sao? Trẫm là hoàng đế, là quân vương, sao có thể để kẻ khác đe dọa? Nếu chàng bị phế, chàng và ta đều không sống nổi đâu. Chàng có biết không hả? Cứ ngỡ nàng có chút tình cảm với trẫm, không ngờ rằng lại là sợ chết. Bổn cung lo lắng là vì bách tính thiên hạ Tề Vương có quan hệ mật thiết với giới thân sĩ. Nếu hắn đăng cơ bách tính sẽ không còn đường sống. Không ngờ nàng lại vì dân vì nước như vậy. Thôi được, đợi trẫm gây dựng lại đại hòa, nàng vẫn sẽ là hoàng hậu. Giờ phải nghĩ cách giữ vững hoàng vị của chàng. Nếu không, chúng ta sẽ gặp rắc rối lớn đấy. Đi thôi, đợi đến khi ngôi vị của trẫm bị phế, đám gian thần khắp triều, không một kẻ nào sống sót nổi đâu. Đứng lên rồi nói. Hoàng đế thật sự đã làm nhục Khổng Nghi sao? Còn giết cả Việt vương nữa. Thái hậu có thể cho cung nữ kiểm tra thân thể thần nữ. Đêm qua thần nữ quả thực đã bị bệ hạ làm nhục. Mẫu hậu, đêm qua tam đệ vì muốn cứu Khổng Nghi mà bị hoàng huynh tàn nhẫn sát hại. Đó là đệ đệ ruột của huynh ấy, mà huynh ấy lại có thể ra tay độc ác như vậy. Sao huynh ấy có thể làm vậy? Đó là đệ đệ ruột mà. Bệ hạ đăng cơ đã 3 năm, suốt ngày chìm đắm trong tửu sắc này lại làm ra chuyện hoang đường thế này. Xin Thái hậu hãy vì xã tắc lập tức phế đế. Xin Thái hậu lập tức phế đế. Lập Tề Vương làm tân quân. Mẫu hậu, nay bên ngoài có cường địch áp sát, bên trong thì lũ lụt ngập tràn ngàn dặm Trung Nguyên, phản tặc nổi lên khắp nơi. Nếu còn không phế đế, Giang Sơn đại hoa của chúng ta sẽ tiêu tùng mất. Hắn 3 năm không màng triều chính, giờ lại hoang đường đến mức này. Ai già phải phế bỏ hắn. Trẫm đồng ý. Tên hôn quân nhà ngươi còn dám vác mặt đến đây. Thứ đồ không ra gì. Nếu đã muốn phế đế, xin mẫu hậu hãy hạ chỉ. Việt vương là tam đệ của con, nó là em ruột của con. Mà tại sao con lại giết nó? Khi chưa có chỉ dụ của bệ hạ mà dám xông thẳng vào Dục Đức Đường. Đây là muốn thí quân mưu nghịch sao? Xông vào Dục Đức Đường. Đúng vậy. Việt vương là do trẫm giết. Mẫu hậu muốn phế đế thì cứ hạ ý chỉ đi hoàng hậu. Nàng dám đâm sau lưng trẫm. Mẫu hậu, hoàng huynh làm nhục Khổng Nghi, giết chết Việt vương, chẳng hề có chút hối lỗi nào sinh. Mẫu hậu hãy lập tức phế đế. Chuyện con sỉ nhục Khổng Nghi là thế nào? Mẫu hậu muốn phế thì cứ phế, việc gì phải hỏi trẫm. Chỉ có bị phế trước mới có thể nhận được thuốc trường sinh bất lão và 1 triệu ngụy võ tốt. Đó mới là hoàng đế thực sự, chứ không phải một con rối. Khổng Nghi,
Tại sao ngươi lại xuất hiện ở Dục Đức Đường? Thái hậu, thần nữ. Mẫu hậu, là nhi thần đã bảo Khổng Nghi mang cho Hoàng huynh ít trái cây tươi vùng lĩnh Nam, không ngờ lại bị Hoàng huynh làm nhục. Bệ hạ sỉ nhục con gái thần, giết chết Việt vương, đây là sự thật không thể chối cãi, cầu xin Thái hậu làm chủ cho lão thần. Khổng Nghi và Triệu Văn Lợi tự ý xông vào Dục Đức Đường. Nếu vì chuyện này mà phế đế, chẳng phải quá nực cười sao? Hoàng hậu, câm miệng. Mẫu hậu, Con muốn nói gì? dù sao đi nữa, Hoàng huynh giết đệ đệ, làm nhục em dâu, đây là sự thật rành rành mà. Tất cả câm miệng hết cho ai gia. Thái hậu sắp phế bỏ ngôi vị của trẫm, rồi thuốc trường sinh bất lão sắp thuộc về trẫm rồi. Theo ý của ai gia hoàng đế giết rất hay. Triệu Văn Lợi đáng chết. Mẫu hậu, chuyện này, Chuyện gì là chuyện gì? Mang trái cây đến, các người coi ai gia là kẻ ngốc sao? Tại sao Khổng Nghi lại xuất hiện ở Dục Đức Đường? Các người còn rõ hơn cả ai gia đấy. Dục Đức Đường là nơi tắm rồng của thiên tử. Không có chiếu chỉ thì không được vào, chẳng lẽ các người không biết sao? nhưng cái gì? Việt vương là đệ đệ ruột của bệ hạ, nhưng hắn càng là một thần tử, tự ý xông vào cấm cung khi không có chiếu chỉ, tội đáng chém đầu. Mẫu hậu, bà chắc chắn là không phế bỏ ngôi vị của trẫm chứ? Thế này mà cũng không phế sao? Lần này là Triệu Văn Lợi, bọn họ có lỗi trước, ai gia không dám mạo hiểm phế bỏ người mà làm trái ý trời. Nhưng ngươi hãy nhớ cho kỹ, đừng để ai gia nắm được thóp, nếu không ai gia sẽ lập tức phế bỏ ngươi. Không cần mẫu hậu phải nhắc nhở trẫm biết. Mẫu hậu đúng là ngứa mắt với trẫm thật. Chỉ là lần này bị hoàng hậu đâm sau lưng. Nhưng không sao, chuyện này vẫn chưa xong đâu. Thái hậu, đây là lời giải thích của bà sao? Đây chính là lời giải thích của ai gia. Thái hậu thiên vị như vậy, không sợ làm nguội lạnh lòng người thiên hạ sao? Hôm nay Thái hậu, nếu không cho lão phu một câu trả lời, trăm quan sẽ lập tức bãi triều. Ngươi dám bãi triều sao? Ai gia sẽ giết ngươi. Ta là thủ lĩnh của giới sĩ phu, đại nho thiên hạ. Trong sạch của con gái ta bị vấy bẩn, nếu còn bị giết, chắc chắn sẽ làm nguội lạnh lòng sĩ tử thiên hạ Đại Hoa, e là sắp diệt vong rồi. Ngươi nói giết người, Đại Hòa sẽ diệt vong sao? Phụ thân ta là thủ lĩnh giới sĩ phu, nếu ngươi giết ông ấy, sĩ tử thiên hạ sẽ phẫn nộ, bất mãn với hoàng thất. Chẳng lẽ Đại Hoa không diệt vong sao? Hoàng huynh, lão sư là trụ cột của triều đình đại nho thiên hạ, nếu ông ấy bị giết, người có gánh vác nổi hậu quả này không? Giết lão phu sao? Trừ khi cái tên hôn quân nhà ngươi không muốn giữ Giang Sơn này nữa. Hoàng đế bỏ kiếm xuống. Nếu trẫm nói không thì sao? Không bỏ. Ngươi chém đi, cho ngươi thêm mấy lá gan nữa đấy. Ngươi dám không? Chỉ giỏi làm màu, cho ngươi giết ngươi cũng không dám. Phụ thân! Như ông mong muốn. Cha! Cha lão phu là đại nho thiên hạ ngươi. Ngươi dám giết ta thật sao? Trẫm là thiên tử Đại Hoa, lẽ nào lại để kẻ khác đe dọa? Cho dù mất nước cũng chẳng hề sợ hãi. Cha ơi! Hoàng huynh, thầy là đại nho thiên hạ, thủ lĩnh giới sĩ lâm, người tàn nhẫn giết hại ông ấy là muốn Giang Sơn xã tắc sụp đổ sao? Tại sao ngươi lại làm vậy? Giết Khổng Lâm sĩ tử thiên hạ không chỉ mắng giết người, mà còn sẽ ly tâm ly đức với hoàng thất. Người vô pháp vô thiên như vậy, không sợ ai gia phế đuốt người sao? Thiên tử Đại Hoa thà chết đứng, chứ quyết không sống quỳ. Giống, quá giống rồi. Nói cho bọn họ biết, trăm quan nếu dám bãi triều, trước tiên hãy chu di thừa tướng. Rõ. Bệ hạ, người đối xử với họ như vậy. Người hãy nhớ lấy, sĩ thân có thể dùng, nhưng không thể tin. Thiên tử Đại Hoa quyết không thỏa hiệp với sĩ thân, thà rằng chết đứng, cũng tuyệt không sống quỳ. Thái hậu bệ hạ hôn quân vô đạo tàn nhẫn hiếu sát. Hành vi như vậy, chúng thần không phục. Xin Thái hậu phế đế, nếu không chúng thần nguyện bái triều. Tự dâng cái cớ đến tay trẫm vậy thì làm cho lớn chuyện hơn nữa đi.
Kẻ nào muốn bãi triều trẫm sẽ chém đầu kẻ đó. Bệ hạ, lẽ nào người định giết sạch đại thần trong triều hay sao? Giết sạch đại thần thì trẫm không làm được, nhưng giết ngươi thì vẫn dư sức. Người, đồ hôn quân này. Còn ai muốn bãi triều nữa bước ra đây cho trẫm. Đồ bà quân nhà ngươi. Chúng ta tuyệt đối không. Còn ai nữa, tất cả bước ra đây cho trẫm. Hoàng đế ngươi hiếu sát như vậy ngươi. Thái hậu, nếu không phục trẫm, sẽ ở điện dưỡng tâm đợi ý chỉ. Chúng ta đi. Xin Thái hậu hãy làm chủ cho gia phụ. Mẫu hậu, Hoàng huynh tàn nhẫn hiếu sát, chắc chắn sẽ khiến thiên hạ phẫn nộ. Xin mẫu hậu hãy nghĩ cho Giang Sơn, xả tắc đại hoa. Xin Thái hậu hãy nghĩ cho Giang Sơn xả tắc đại hoa. Các ngươi muốn làm gì? Xin mẫu hậu phế đế, cứ tiếp tục thế này, thiên hạ sẽ phản hết Giang Sơn xả tắc. Đại hòa ta khó lòng giữ nổi. Xin Thái hậu phế đế, lập tân quân. Thái hậu, bệ hạ không màng cơ nghiệp tổ tiên như vậy lại khăng khăng đòi chén gia phụ. Nếu không phế đế e là khó mà yên chuyện. Các ngươi tưởng A Gia không muốn sao? Lý do là gì? Cổng Lâm lấy phận tôi tớ ép quân vương hắn đáng chết. Giờ A Gia lấy lý do gì để phế đế đây? Các ngươi muốn để A Gia chịu tiếng xấu muôn đời sao? Thái hậu. U Lăng, người nói xem quan văn có tin được không? Chắc là tin được, tiên đế rất tin họ. Vậy sao? Mang hổ phù tới đây. Tiên đế, nếu ngài linh thiêng, xin hãy cho A Gia biết, A Gia có nên phế đế hay không? Truyền Ngụy Quốc công từ Hổ tới gặp A Gia. Ngài không thể tạm thời nhẫn nhịn một chút sao? Cô bảo hoàng đế phải nhẫn nhịn, cô nói thật đấy à? Ngôi báu của ngài chưa vững đâu. Tề vương Triệu Thành đang nhìn chằm chằm vào ngai vàng. Hổ phù điều binh lại nằm trong tay Thái hậu. Dù vậy thì trẫm vẫn là quân vương. Đừng nói là Khổng Lâm, cho dù là Tề vương, trẫm cũng sẽ giết hắn. Ngài còn muốn giết cả Tề vương sao? Người còn muốn giết cả Tề vương sao? Kẻ nào dám dòm ngó ngôi báu, trẫm sẽ chém đầu kẻ đó. Tề vương cũng không ngoại lệ. Hôm nay ngươi giết Khổng Lâm thì ngày mai Thái hậu sẽ ở Thái Cực Điện tuyên bố phế bỏ hoàng đế. Ta chỉ cần bị phế thôi. Nếu không phế đế sau trẫm có thể trở thành hoàng đế thực thụ được. Phế đế thì đã sao? Cùng lắm thì trẫm giành lại ngôi báu lần nữa. Cha tôi là tả đô đốc ngũ quân chứ không phải đô chỉ huy sứ kinh vệ. Nhưng không có hổ phù ông ấy không thể điều động quân đội. Thôi được rồi, mà nàng cứ yên tâm đi. Sao tôi có thể yên tâm được chứ? Nếu chàng bị phế tất cả chúng ta đều xong đời. Vậy ngày mai nàng có hứng thú đến Thái Cực Điện xem một vở kịch hay không? Thừa tướng đại nhân. Ha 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 ha. Tề vương điện hạ thật làm tổn thọ lão thần quá. Ha ha, mau mời ngồi. Hôm nay bệ hạ giết Khổng Lâm. Không biết việc này, thừa tướng có hay biết gì không? Khổng Lâm cuồng vòng vô lễ, dám nhục mạ bệ hạ là hôn quân, đáng chết. Cha tôi là bậc đại nho trong thiên hạ, nay ông ấy bị giết. Thừa tướng chẳng lẽ không có chút cảm giác thỏ chết cáo buồn sao? Nhưng Khổng Lâm cũng là thủ lĩnh phe Tề, còn bản tướng là người phe Đông Lâm. Khổng Lâm chết rồi, có lẽ thế lực của phe Đông Lâm sẽ càng lớn mạnh. Hiện giờ trên triều đình này 3 phe Tề, Đông Lâm và Sở đang tạo thế chân vạc, e rằng Thái hậu sẽ không phá vỡ sự cân bằng này đâu. Vậy Tề vương điện hạ tìm bản tướng có việc gì? Mong thừa tướng giúp bổn vương đăng cơ. Dựa vào cái gì? Nếu giúp bổn vương đăng cơ một nửa ghế trong lục bộ và chức tham chính tri sự,
có thể giao cho phe Đông Lâm. Thầy của Tề Vương Điện Hạ là Khổng Lâm, một bậc đại nho thiên hạ. Liệu ngài có trọng dụng phe Đông Lâm, vốn là sự kết hợp giữa sĩ phu và thương nhân không? Bổn vương đăng cơ, cần tiền bạc lương thảo để ổn định thiên hạ. Hiện nay, chỉ có vùng Giang Nam là tiền bạc lương thảo dồi dào. Được, ngày mai bản tướng sẽ liên minh với phe Tề để ép cung. Bệ hạ giá đáo bách quan nghênh đón. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Các ngươi thấy vua mà không bái là muốn mưu phản sao? Hoàng huynh, bổn vương xin hoàng huynh thoái vị. Tề Vương, ngươi đây là mưu nghịch. Nghịch thần tặc tử, lũ loạn thần tặc tử, các ngươi muốn chết sao? Từ khi nào mà hoàng hậu có thể lên điện Thái Cực rồi? Trăm quan trong triều sẽ không nghe theo chỉ thị của bệ hạ nữa. Nếu bệ hạ thoái vị ngay bây giờ, thì vẫn còn giữ được chút thể diện. Ngươi, Tôn Tường, đến đúng lúc lắm. Đợi mẫu hậu đến đây, có nhiều người phản đối như vậy, bà ấy sao có thể không phế đế chứ? Thưa tướng, từ khi nào lại đứng về phía Tề Vương vậy? Bệ hạ hôn quân vô đạo, không xứng làm vua. Vì Giang Sơn xã tắc đại hoa thần, đương nhiên phải ủng hộ Tề Vương. Ủng hộ Tề Vương? Đừng để đến mức phải mất mạng. Hoàng huynh, nay trăm quan trong triều không còn tuân theo ý chỉ của hoàng huynh nữa. Huynh không đe dọa được thừa tướng đâu. lũ loạn thần tặc tử các ngươi, không sợ sẽ phải gánh chịu tiếng xấu muôn đời. Là bề tôi ép vua sao? Thần cũng là vì Giang Sơn xã tắc đại hoa mà suy nghĩ. Sử sách cũng sẽ chỉ ghi lại hành động, lo cho nước, cho dân của thần. Lấy đâu ra tiếng xấu? Tốt, tốt lắm. Từng người các ngươi muốn mưu nghịch đúng không? Người đâu? Đem lũ loạn thần tặc tử này chém hết cho trẫm. Ai ra xem ai dám. Hoàng đế muốn làm gì? Cuối cùng cũng đến rồi. Vở kịch hay bắt đầu rồi đây. Mẫu hậu, người lại muốn trẫm nói gì đây? Mẫu hậu hoàng huynh tàn nhẫn bạo ngược, giết người thành tính, xin mẫu hậu sớm hạ chỉ. Thái hậu, bệ hạ hoang dâm vô đạo, hôn quân vô năng. Nếu không phế truất ngài ấy, Giang Sơn xã tắc đại hoa ta sẽ nguy mất thần khẩn cầu thái. Hậu hạ chỉ phế đế, lập tân vương. Các ngươi suốt ngày nói trung quân ái quốc, mà trung quân như thế này sao? Lũ loạn thần tặc tử, tội đáng muôn chết. Câm miệng. Hoàng đế, ngươi không có gì muốn nói sao? Muốn phế trẫm thì nhanh lên nói nhiều lời vô ích làm gì? Mẫu hậu muốn trẫm nói gì? Xin lỗi trăm quan. Xin lỗi sao? Hôm nay, hoặc là phế trẫm, hoặc là trẫm sẽ chém hết bọn họ. Bệ hạ còn định chém hết sĩ tử trong thiên hạ hay sao? Đây là các học sĩ kinh thành bức huyết thư với chữ ký của vạn người. Xin Thái hậu phế đế lập tân quân. Hỗn xược, ai cho phép các người đến điện Thái Cực? Đương nhiên là bổn vương cho phép rồi. Tề Vương chẳng qua chỉ là một thân vương, có tư cách gì mà cho bọn họ lên điện Thái Cực? Câm miệng. Thái hậu, huyết thư vạn người có sức ảnh hưởng cực lớn. Nếu không phế đế, sĩ tử Giang Nam đồng loạt hưởng ứng, thì đại hoa ta sẽ nguy khốn. Thái hậu Khổng đại nhân dù có tội, Cũng tội, không đáng chết. vậy mà lại bị bệ hạ sát hại dã man như vậy. Học trò không phục. Bệ hạ hoang dâm vô đạo, hôn quân vô năng, sao có thể làm vua? Hôm nay chúng thần đến đây thay mặt sĩ tử thiên hạ thỉnh nguyện lên Thái hậu, xin Thái hậu phế đế lập tân quân. Nếu Thái hậu không cho phép, chúng thần sẽ liên lạc với sĩ tử khắp thiên hạ để thỉnh nguyện lên Thái hậu. Sĩ tử thỉnh nguyện. Trăm quan ép cung, vì để ổn định triều đình và thiên hạ Thái hậu,
chỉ có thể thuận theo yêu cầu của bọn họ. Trẫm muốn tất cả bọn chúng đều phải chết. Nhận được phần thưởng hệ thống ai mới là đối thủ của trẫm. Mẫu hậu, nay Trăm Quan ép cung sĩ tử thỉnh nguyện, nếu không làm theo ý, họ e là Đại Hoa sẽ diệt vong mất. Xin mẫu hậu hãy lấy Giang Sơn Xã Tắc làm trọng phế, đế lập tân quân. Hoàng đế, con là do tiên đế lập nên, Ai gia không muốn làm trái ý tiên đế. Con hãy tự mình thoái vị đi. Đại Hoa, ta chỉ có quân vương băng hà, chứ không có kẻ hèn nhát thoái vị. Hoàng huynh, mẫu hậu đã nể mặt huynh, rồi đệ khuyên huynh nên biết điều mà giữ lấy thể diện đi. Nếu trẫm không cần thể diện thì sao? Vậy thì đừng trách chúng tôi lôi huynh xuống khỏi ngai vàng. Ngươi không sợ trẫm chém đầu ngươi sao? Bệ hạ e là chưa biết thân phận của tôi rồi. Muốn so thân phận với trẫm sao? Ngươi xứng sao? Vị này là sĩ tử đến từ Giang Nam. Sĩ tử Giang Nam, chẳng lẽ là... Sĩ tử Giang Nam thì đã sao? Trẫm vẫn giết như thường. Bệ hạ không thể được. Thiên hạ này còn có ai mà trẫm không thể giết? Họ là các sĩ thân Giang Nam. Nếu giết bọn họ Giang Nam, sẽ không bao giờ cung cấp tiền lương cho triều đình nữa. Nay Tây Bắc dân loạn Trung Nguyên lũ lụt, chỉ có Giang Nam mới có thể cung cấp tiền lương. Nếu không có tiền lương không quá 3 tháng ắt sẽ vong quốc. Hoàng hậu chắc chứ? Rất chắc chắn. Xem ra hoàng hậu đã rõ. Nếu hôm nay Thái hậu không phế đế, chúng tôi sẽ lập tức dừng cung cấp tiền lương cho triều đình. Tề Vương cũng là con ruột của Thái hậu, lập ngài ấy làm vua khó lắm sao? Giết Khổng Lâm khiến sĩ tử thiên hạ phẫn nộ, đây là điều ngươi muốn sao? Khổng Lâm coi thường uy nghiêm của vua trẫm, có gì mà không thể giết? Đến nước này rồi, bệ hạ vẫn chưa biết hối cải sao? Xin Thái hậu hãy thuận theo lòng dân. Hoàng đế, ngươi hôn quân vô đạo, đắm chìm trong tửu sắc, tàn nhẫn, bạo ngược, hiếu sát thành tính, ngươi có biết tội không? Cho dù phế đế trẫm vẫn là thiên tử Đại Hoa, cuối cùng cũng sắp phế được trẫm rồi. Ai gia hôm nay thay mặt tiên đế phế. Khoan đã. Thái hậu nếu dám phế đế, đừng trách đám huân quý chúng tôi vô lễ. Đừng trách chúng tôi vô lễ. Đừng trách chúng tôi vô lễ. Các ngươi muốn làm loạn sao? Từ Hổ, ngươi dám đâm sau lưng trẫm sao? Thái hậu đúng là mẹ đẻ của bệ hạ, nhưng bệ hạ là vua, những người khác đều là thần tử. Lấy phận thần tử mà phế vua, chẳng khác nào mưu phản. Nếu không phế đế, Đại Hoa sẽ diệt vong mất. Các người không hiểu sao? Tề Vương lên ngôi mới thực sự là xong đời. Nếu hôm nay Thái hậu thật sự dám phế đế, thì đừng trách chúng tôi. Nếu Ai gia sắc phong nhiếp chính vương thì sao? Sắc phong nhiếp chính vương. Miễn là không phế đế đều được. Từ Hổ ngươi không có hổ phù điều binh mà cũng dám uy hiếp mẫu hậu. Thần quả thực không có hổ phù, nhưng các tướng lĩnh trong quân đều là thuộc hạ cũ của giới huân quý. Tề Vương thật sự muốn thử sao? Ngươi sắc phong nhiếp chính vương, vậy trẫm làm sao hoàn thành nhiệm vụ đây? Tướng lĩnh trong quân đa phần là tâm phúc của huân quý. Nếu chọc giận họ thì rắc rối to. Để Tề Vương nắm quyền cũng có thể chấp nhận. Thái hậu, thần thấy có thể đồng ý. Được. Ai gia sẽ sắc phong nhiếp chính vương. Phong quân. Đợi khi người trở thành bù nhìn, ta nhất định sẽ giết người báo thù cho cha. Không được. Trẫm không đồng ý sắc phong nhiếp chính vương. Đây là cách tốt nhất rồi. Chỉ cần con vẫn là hoàng đế, chúng ta vẫn còn cơ hội. Trẫm thà chết, chứ quyết không chịu nhục. Hoàng huynh, chuyện này không phải huynh nói là được đâu. Người có tin không, trẫm sẽ giết ngươi ngay bây giờ. Hoàng đế, con nói cho Ai gia hay, Trăm Quan bãi triều sĩ tử ép cung thì phải giải quyết thế nào? Nếu đã không giải quyết được vấn đề vậy, thì giải quyết kẻ đưa ra vấn đề đi. Bệ hạ chưa nghe rõ sao? Sau lưng chúng thần là thân sĩ Giang Nam. Người trẫm giết chính là thân sĩ Giang Nam. Trẫm không tin giết sạch bọn họ rồi mà mẫu hậu vẫn không phế trẫm. Giết chúng thần là cắt đứt tiền lương của triều đình, chưa đầy 3 tháng sẽ mất nước. Vậy thì cứ mất nước đi. Là một quân vương
mà ngươi lại dám nói lời mất nước. Mẫu hậu, Hoàng huynh không chịu thoái vị, chẳng phải vì luyến tiếc ngai vàng sao? Giết bọn họ. Huynh sẽ mất tất cả, cho nên Hoàng huynh không dám giết đâu. Giết. Việc gì huynh phải làm khó binh sĩ, nếu thật sự dám thì sao, không tự mình ra tay. Bệ hạ, người không hù dọa được họ đâu. Ai muốn sắc phong nhiếp chính vương? Mấy cái mánh khóe này không hù được ta đâu. Ngươi không dám giết đâu. Ngươi dám giết ta sao? Còn ai muốn sắc phong nhiếp chính vương nữa không? Ngươi tàn nhẫn bạo. Kẻ nghịch ý phải chết. Ngươi là tên hôn quân. Còn ai nữa? Ngươi dám giết. Thuận ta thì sống, nghịch ta thì chết. Ngươi tàn nhẫn bạo ngược. Ngươi khát máu như vậy là muốn ép sĩ thân thiên hạ mưu phản sao? Đó thật sự là Dục Nhi sao? Mẫu hậu, Hoàng huynh bản tính khát máu, xin mẫu hậu lập tức phế đế, nếu không Giang Sơn Đại Hoa ta xã tắc khó bảo toàn. Họ có tội tình gì mà lại bị bệ hạ tàn nhẫn sát hại? Nếu sĩ thân Giang Nam phẫn nộ, không phục triều đình, cơ nghiệp sắp sụp đổ rồi. Thần xin Thái hậu lập tức phế đế. Xin Thái hậu lập tức phế đế. Xin Thái hậu lập tức phế đế. Sắc lập nhiếp chính vương, dù mất đi đại quyền, dẫu sao vẫn còn cơ hội. Tại sao con không nghe? Chấm thà đứng mà chết, chứ quyết không quỳ mà sống. 4 kẻ này chết không đáng tiếc. Nếu không có tiền lương là khó điều động đại quân. Thưa bệ hạ, Sát hại sĩ tử Giang Nam đắc tội hào thân Giang Nam, tiền lương triều đình bị cắt đứt, Đại Hoa ta sẽ diệt vong mất. nếu mất nước, trẫm sẽ đồ sát sĩ thân thiên hạ để chôn cùng. Ngươi không còn cơ hội nữa đâu. Ai gia bây giờ sẽ sắc phong nhiếp chính vương. Mẫu hậu, muốn thử xem đao của trẫm có sắc bén không? Ngươi đang làm gì vậy? Bà ấy là Thái hậu. Thái hậu thì đã sao? Kẻ nào dám đe dọa trẫm chết? Không đúng, mẫu hậu. Lẽ ra phải nổi trận lôi đình mới phải. Tại sao lại không có phản ứng gì? Chẳng lẽ mình dọa bà ấy sợ rồi sao? Hay là do phe Huân Quý ép cung khiến bà ấy không dám nhắc lại chuyện phế đế nữa? Xem ra mình phải tìm cơ hội khác rồi. Nó có phải là Dục Nhi không? Triệu Dục tên hôn quân bất hiếu này. Ngươi hoàng đế, ngươi muốn làm gì? Mẫu hậu, giao hổ phù ra đây, trả lại quyền hành cho trẫm. 3 tháng nữa là Tết Trung Thu Vạn Quốc đến triều kiến. Nếu trong buổi Vạn Quốc triều kiến, ngươi có thể khiến Ai gia hài lòng, Ai gia trả lại quyền hành cho ngươi thì có sao? Mẫu hậu ý người là không đưa sao? Đúng vậy. Mẫu hậu, đừng ép trẫm phải dùng đến vũ lực. Khoan đã. U Lăng. Mẫu hậu, không thể giao hổ phù cho hắn ta được. Tề vương, chẳng lẽ ngay cả sự an nguy của Thái hậu ngươi cũng không màng tới sao? Hổ phù này có thể điều động 15 vạn đại quân kinh doanh. Mẫu hậu, thứ trẫm muốn là 8 miếng hổ phù có thể điều động quân đội cả nước. Nếu trong buổi Vạn Quốc triều kiến ngươi khiến Ai gia hài lòng, Ai gia sẽ đưa cho ngươi. Bằng không, dù có giết Ai gia cũng không được. Mẫu hậu có đến 9/10 là không bình thường. Không được, trẫm không muốn đợi thêm 3 tháng nữa đâu. Phải tiếp tục gây chuyện thôi. Lão thần Từ Hổ tham kiến bệ hạ. Quốc công bình thân. Tạ bệ hạ. Ngụy Quốc công, ngươi có biết hôm nay trẫm triệu ngươi đến là vì chuyện gì không? Bệ hạ triệu thần chắc hẳn là vì chuyện tiền lương. Đúng vậy, đó chính là lý do tại sao ta cần hổ phù.
Vậy huynh tìm cha tôi làm gì? Có phải đi đánh trận đâu? Tất nhiên là có ích rồi. Ngụy Quốc công này, chuyện này không ai ngoài ông ấy làm được. Ngươi hãy điều 5 vạn tinh binh từ kinh doanh đến Hà Nam và Sơn Đông. Cứ làm theo chỉ thị là được. Sao bệ hạ có thể chắc chắn như vậy? Hơn nữa, chuyện này nghe hoang đường quá. Ôi dào, ngươi cứ tuân chỉ là được. Rõ, lão thần tuân chỉ. Huynh bảo cha tôi đi làm gì thế? Dĩ nhiên là điều ông ấy đi rồi. Nếu không lần sau ông ấy lại đâm sau lưng, chậm mất. Nàng đừng quản nữa. Đi ra khỏi cung thôi. Ra khỏi cung làm gì? Lát nữa nàng sẽ biết thôi. Đi thôi. Thái hậu sao có thể như vậy? Chẳng lẽ cha tôi cứ thế này mà chết oan sao? Lão sư sẽ không chết oan đâu. Tôn Tường đã lập mưu, rồi chỉ chờ Triệu Dục mắc bẫy thôi. Mưu cái gì? Ép Triệu Dục giết Vu Đình Triệu. Chỉ cần Vu Đình Triệu chết cả Đông Lâm Đảng, đều sẽ trở thành cánh tay đắc lực của ta. Vương gia, Bồ Lâm đến rồi. Cho hắn vào. Vương gia, Ngươi đến đây làm gì? chuyện mà ngài nói đó chỉ đưa 1 vạn lượng bạc e là không ổn lắm. Đây là chuyện bay đầu như chơi đấy. Chỉ cần ngươi có thể khơi mào chiến tranh giữa Triệu Dục và bọn họ bổn vương, sẽ cho ngươi thêm 3 vạn lượng. Đa tạ vương gia. Hắn là ai? Hắn sao hắn đến từ Hồng Lô Tự. Hồng Lô Tự. Chuyện hôm nay các vị thấy thế nào? Bệ hạ đã giết trưởng tử của 4 nhà Chu, Vương, tiền trịnh 4 nhà bọn họ. Chắc chắn sẽ không chịu để yên đâu. Ý của tướng gia là sao? Nhưng bệ hạ đang nắm giữ 15 vạn đại quân Kinh Kỳ. Nếu còn ủng hộ Tề Vương, e là đại họa lâm đầu. Có đại quân mà không có lương thực thì có ích gì? Tướng gia chẳng phải đã dặn dò các thương buôn lương thực Giang Nam không được bán 1 hạt gạo nào cho bệ hạ sao? Huống hồ Tề Vương đăng cơ, thì Đông Lâm Đảng chúng ta sau này sẽ quyền khuynh triều giả một mình một cõi rồi. Vậy chúng ta hãy phò tá Tề Vương. Được. Vậy tướng gia, chúng tôi xin cáo từ trước. Tướng gia làm vậy, không sợ họa sát thân sao? Chỉ khi Vu Đình Triệu và Thẩm Dương chết, bổn tướng mới có thể thực sự nắm giữ Đông Lâm Đảng, chứ không phải là một con rối. Chỉ sợ bệ hạ nhìn thấu mưu đồ của tướng gia. Hắn ta xảo, một tên hôn quân suốt ngày đắm chìm trong tửu sắc bỏ đi. Du Đình Triệu. Nghe nói là khanh bảo thương buôn không bán lương thực cho trẫm. Có phải không? Bệ hạ, thần oan ức quá. Oan ức sao? Thảo dân tham kiến bệ hạ. Hoàng hậu, nương nương. Có phải ông ta bảo các người không được bán lương thực cho bệ hạ không? Chính là ông ta. Các người ngậm máu, phun người. Lão phu bảo các người không bán lương thực cho bệ hạ từ bao giờ. Chứ bệ hạ, thần oan ức quá. Ngươi đúng là oan ức thật. Các ngươi chắc chắn là không có lương thực chứ? Thảo dân vạn lần, không dám lừa dối bệ hạ. Giết. Có lương thực không? Bệ hạ là hộ bộ thượng thư Dư Đình Triệu không cho chúng thần bán cho bệ hạ. Tạ bệ hạ, hãy tin thần. Thái hậu đã đến rồi, sao không lộ diện đi? Thái hậu. Hoàng đế, đêm hôm khuya khoắt ngươi đến Dư phủ làm gì? Đương nhiên là để giết đám thương nhân lương thực này. Thương nhân lương thực liên quan đến hàng triệu lê dân, trong kinh thành không thể giết. Nếu trẫm nhất quyết muốn giết thì sao? Lương thực của kinh thành này
đều do các thương nhân vận chuyển từ Giang Nam tới. Nếu giết các thương nhân lương thực, thì lương thực phải vận chuyển thế nào đây? Giết bọn họ kinh thành sẽ tê liệt. Mẫu hậu còn có thể không phế trẫm sao? Bây giờ Từ Hổ không có ở kinh thành đâu. Mấy tên thương nhân này không nghe lệnh bệ hạ, mà lại nghe lệnh của Dư Đình Triệu. Chẳng lẽ không đáng giết sao? Bệ hạ, Thái hậu thần thề là tuyệt đối chưa từng làm chuyện này. Thái hậu, thảo dân là bị ép buộc xin Thái hậu minh xét. Dư Đình Triệu đến nước này rồi mà ngươi còn chối cãi. Dư Đình Triệu là thủ lĩnh thực sự của Đông Lâm Đảng. Chỉ cần hắn chết, ta sẽ có thể thực sự nắm giữ Đông Lâm Đảng. Dư Đình Triệu coi thường thiên uy, không giết thì không đủ để thị uy. Các ngươi. Đám thương buôn này dám vu khống đại thần, đúng là chán sống rồi, người đâu. Giết. Khoan đã, bệ hạ, Dư Đình Triệu coi thường thiên uy, nếu không giết làm sao giữ được uy nghiêm. Cho người bậc thang thì xuống đi chứ, giết Dư Đình Triệu là vẹn cả đôi đường. Hoàng đế ngươi có gánh vác nổi trách nhiệm kinh thành thiếu lương thực không? Trẫm cứ giết đấy, mẫu hậu có thể làm gì được. Ngươi. Bệ hạ lạm sát vô tội, xin Thái hậu chủ trì công đạo. Ngươi bạo ngược vô đạo. Bạo ngược vô đạo thì đã sao, mẫu hậu? Chẳng lẽ người muốn phế trẫm sao? Đến đây, phế trẫm đi. Ngươi có tin Ai Gia sẽ phế ngươi ngay bây giờ? Đừng chỉ nói mà không làm chứ. Mẫu hậu, có giỏi thì người phế trẫm đi. Ngay bây giờ, lập tức, ngay tức khắc. Nếu Thái hậu chỉ vì mấy tên thương nhân mà muốn phế đế thì uy nghiêm, thiên tử Đại Hoa ta để ở đâu? Từ Đình Giao, cô lại thế nữa rồi. Mẫu hậu, chẳng phải người muốn phế trẫm, sao mau hạ ý, chỉ đi, trẫm đang đợi đây. Ngươi. Chúng ta đi. Ta không tin. Dựa vào tên hôn quân đó mà có thể phá giải cục diện. Điện hạ, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Thừa tướng bảo đám buôn lương thực nói với Triệu Dục là Vu Đình Chiêu, không cho bọn họ bán lương thực. Chỉ cần Triệu Dục giết Vu Đình Chiêu Giang Nam, chắc chắn sẽ loạn. Lời đồn Tôn Tường chỉ là con rối của đảng Đông Lâm là thật đấy. Vu gia là thế gia hàng đầu Giang Nam, sức ảnh hưởng còn trên cả Tôn Tường, ông ta mới là thủ lĩnh thực sự của đảng Đông Lâm. Nếu bệ hạ giết Vu Đình Chiêu, Giang Nam tất loạn, Thái hậu chắc chắn sẽ vì Giang Sơn xã tắc mà lập tân quân. Đúng vậy, nhưng lại bị tên hôn quân đó phá hỏng rồi. Điện hạ, vậy thù của Trà Thiếp không còn cách nào báo được sao? Bản vương vẫn còn một kế. Nàng hãy đến bên cạnh hắn nằm vùng. Chuyện này, liệu hắn có tin Thiếp không? Hoàng huynh đó của ta vốn ham mê tự sát, chỉ cần nàng đi, đợi đến khi bản vương đăng cơ xưng đế ngôi vị hoàng hậu vẫn sẽ là của nàng. Thiếp đi. Từ Đình Giao, cái đồ phản phúc này hết lần này đến lần khác đâm sau lưng. Chẳng lẽ thực sự muốn vào dịp trung thu vạn quốc triều hạ mà làm ngược lại sao? Bệ hạ, Khổng Nhi cầu kiến. Nàng ta. Cho nàng ta vào. Rõ. Cô đến đây làm gì? Tề vương dòm ngó hoàng vị sớm muộn gì cũng mất mạng. Thần nữ muốn sống cầu xin, bệ hạ thương xót. E là đến để làm nội gián rồi, nhưng cũng có thể lợi dụng một chút. Cô nghĩ trẫm sẽ tha cho cô sao? Đêm nay Tề vương muốn bệ hạ giết Vu Đình Chiêu. Vu Đình Chiêu là nòng cốt thực sự của đảng Đông Lâm, giết chết ông ta, đảng Đông Lâm mới có thể đường đường chính chính ủng hộ Tề vương. Giết nhầm rồi. Nếu giết Vu Đình Chiêu thì Giang Nam loạn, mẫu hậu chắc chắn sẽ phế bỏ ta.
Bệ hạ, Dám đe dọa trẫm sao? Chẳng phải Thẩm Dương là nòng cốt đảng Đông Lâm sao? Trẫm giết hắn để xem đám người đảng Đông Lâm đó rốt cuộc có ủng hộ Tề Vương hay không. May mà bệ hạ anh minh sáng suốt. Nếu không thì lão gia đã mất mạng rồi. Tên khốn Tôn Tường đó muốn hại chết lão phu để nắm quyền đảng Đông Lâm. Lão già, vậy còn chuyện ủng hộ Tề Vương thì sao? Triệu Thành và Tôn Tường vốn đã cấu kết với nhau. Tôn Tường ủng hộ Tề Vương, lão phu sẽ ủng hộ bệ hạ. Vậy còn vùng Giang Nam, 4 nhà Chu, Tiền, Vương, Trịnh. Hãy truyền đạt lại ý của ta. Con trai mất rồi, có thể sinh đứa khác, nếu tự mình tìm đường chết thì không trách được ai đâu. Ngày mai lão nô sẽ bí mật quay về Giang Nam. Được rồi, chuẩn bị kiệu lão phu còn phải vào cung. Tin rằng bệ hạ vẫn đang đợi lão phu. Lùi xuống đi. Tại sao cô ta lại đến? Đến quy thuận thôi. Chắc là bị trẫm dọa cho khiếp vía rồi. Khổng Nhi này không hề đơn giản, tâm cơ thâm sâu. Trẫm biết. Mà này, làm sao nàng biết được Thái hậu đêm nay sẽ đến phủ Dư Đình Triệu? Tề Vương này dòm ngó ngai vàng. Nhất cử nhất động của trẫm đều bị hắn giám sát hắn, tự nhiên sẽ đi báo cho mẫu hậu. Chỉ tiếc là rắc rối hiện tại của chúng ta vẫn chưa được giải quyết. Không. Nàng có tin không? Đêm nay Dư Đình Triệu sẽ vào cung tìm trẫm ngay trong đêm. Dư Đình Triệu là đảng Đông Lâm thủ lĩnh thực sự. Hơn nữa, ông ta đại diện cho lợi ích của giới thân sĩ Giang Nam. Sao ông ta lại tìm chàng chứ? Đương nhiên là đến để nương nhờ rồi. Vậy thì chàng nghĩ nhiều quá rồi, ông ta chẳng có lý do gì để đến cả. Bệ hạ, Hộ bộ thượng thư Dư đại nhân cầu kiến. Đến thật rồi. Cho hắn vào đi. tuân lệnh. Trẫm nói không sai chứ. Dư Đình Triệu này tối nay chắc chắn sẽ đến đầu quân thôi. Hiện giờ, ngài có thể bị phế bất cứ lúc nào. E là không phải đến đầu quân đâu, mà là tìm ngài thương lượng chuyện khác. Ngài đã nghe qua câu này chưa? Câu gì? Sóng gió càng lớn, cá càng có giá. Nguy cơ và cơ hội luôn song hành. Đây cũng là cơ hội của trẫm. Sao ông ta lại mạo hiểm như vậy? Tội thần Vu Đình Triệu khấu kiến bệ hạ. Bệ hạ vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Tội thần Vu Ái Khanh chẳng phải là rường cột của Đại Hoa. Sao có thể tự nhận là tội thần được? Thần có tội. Đây thực sự là bệ hạ sao? Bệ hạ từ khi nào lại có tâm trí như thế này? Trẫm nghe nói chuyển vận sứ Thông Châu Thẩm Dương là nòng cốt của đảng Đông Lâm. Dạ phải Thẩm gia kinh doanh vận tải đường thủy là chính. Đa phần lương thực, vải vóc ở kinh thành đều do Thẩm gia vận chuyển. Trẫm muốn giết Thẩm Dương. Bệ hạ, không được đâu. Trước đây tiên đế bãi bỏ nhân lực tàu thuyền của nha môn tào vận rồi giao việc tào vận cho Thẩm gia. Nếu ngài giết Thẩm Dương, Thẩm gia sẽ nổi giận lôi đình. Thẩm gia nổi giận thì đã sao? Kênh đào sẽ ngừng hoạt động à? Thẩm gia nổi giận, kênh đào ngừng trệ. Thuế ruộng và thuế bạc đều không thể vận chuyển về kinh thành. Trẫm không thể chấp nhận việc tào vận lại nằm trong tay một thế gia. Nếu kinh thành tê liệt thì Thái hậu chắc chắn sẽ phế truất ngôi vị của ngài đấy. Bệ hạ có thể điều Thẩm Dương đi nơi khác thăng chức cho người khác làm, chuyển vận sứ rồi từ từ tính tiếp. Trẫm không phải đang thương lượng với Khanh mà là quyết định. Sau khi trẫm giết Thẩm Dương, Khanh cùng Bách Quan hãy thỉnh nguyện với Thái hậu phế bỏ ngôi vị của trẫm. Thỉnh nguyện phế đế. Vua đại nhân, đêm nay tìm ta có chuyện gì vậy? Bệ hạ muốn giết ông. Hả? Cái gì? Tới đây. Việc vận chuyển đường thủy của nhà họ Thẩm đã đe dọa đến bệ hạ. Ông nghĩ mình còn sống nổi không? Năm đó là tiên đế đã giao việc vận chuyển đường thủy cho nhà họ Thẩm ta. Bệ hạ dựa vào cái gì mà giết ta? Dựa vào việc ông có thực lực đe dọa đến bệ hạ đấy. Ngài ấy dám động vào ta, vận chuyển đường thủy sẽ đình trệ. Vận chuyển đình trệ thì sẽ diệt môn nhà họ Thẩm. Diệt nhà họ Thẩm ta Giang Nam sẽ tạo phản. Ông có biết Ngụy Quốc Công đã dẫn 5 vạn đại quân xuống phía Nam, mục đích chính là Giang Nam không? Hiểu chưa? Chuyện này, vua đại nhân, ngài phải cứu tôi với mau. Ngồi đi. Bệ hạ bảo ta sau khi ông chết, hãy liên kết trăm quan bức cung xin Thái hậu phế đế. Bệ hạ không phải là điên rồi sao? Không đúng,
Lời này là nói cho ông nghe đấy. Phải rồi, đúng thế. Ý của bệ hạ chính là muốn ông đích thân giao ra quyền vận chuyển đường thủy. Nếu ông không giao thì Vua đại nhân, vậy tôi phải làm sao đây? ngày mai hãy đến gặp bệ hạ tạ tội, giao ra toàn bộ quyền vận chuyển đường thủy, sau đó trung thành với bệ hạ. Chuyện này hay là tìm Tôn Tường thương lượng chuyện này? Tôn Tường muốn hại chết lão phu, ta đã trở mặt với hắn rồi. Chẳng lẽ hắn... Nói thật cho ông biết nhé, chỉ khi còn sống mới có thể hưởng thụ, chết rồi thì chẳng còn gì nữa đâu. Ngày mai tôi sẽ đi tìm bệ hạ. Ngụy Quốc Công dẫn 5 vạn đại quân đang tiến xuống phía nam, không quá vài ngày sẽ đến Hà Nam. Đêm qua Vu Đình Chiêu vào cung tìm bệ hạ sao? Đúng vậy, Vu Đình Chiêu đã ở Điện Dưỡng Tâm rất lâu. Lôi kéo phân hóa sát phạt quyết đoán. Một bậc đế vương thật thụ. Nhưng Ai Gia là thái hậu của Đại Hoa. Thái hậu Tề Vương, thừa tướng và Khổng Nghi cầu kiến. Cho bọn họ vào đi. Nhi thần. Thần nữ. Lão thần bái kiến Thái hậu. Các người tìm Ai Gia có chuyện gì? Mẫu hậu Nhi thần nhận được tin Hoàng huynh đã phái người bắt Thẩm Dương muốn giết hắn ta rồi. Cái gì? Ngươi thật sự muốn giết Thẩm Dương sao? Ngươi nghĩ trẫm đang đùa sao? Giết Thẩm Dương vận tải thủy đình trệ, mẫu hậu chắc chắn sẽ phế trẫm, nhận phần thưởng hệ thống, rồi tái thiết Đại Hoa, ngồi vững ngai vàng mãi mãi. Ngươi đang đùa giỡn với Ai Gia đấy à? Ngươi không được giết Thẩm Dương. Trẫm nói nếu không thì sao? Mẫu hậu bệ hạ cũng muốn đoạt lại quyền vận tải thủy. Vận tải thủy là nền tảng của Thẩm gia. Muốn lấy lại quyền vận tải thủy, trừ phi tiêu diệt Thẩm gia. Mẫu hậu lương thực vải vóc của kinh thành, thuế vận tải thủy của triều đình đều dựa vào Thẩm gia vận hành. Nếu tiêu diệt Thẩm gia, kinh thành e là sẽ tê liệt đấy. Hoàng đế, đừng để Ai Gia phải nói lần thứ 3. Đừng đối đầu trực diện với Thái hậu. Thái hậu, trẫm cũng không muốn nói lần thứ 3. Thẩm gia không chỉ có thủy thủ tàu thuyền, mà còn có hơn 10 vạn người trên nước, những thủy thủ mưu sinh. Những người này chỉ nghe lệnh Thẩm gia. Trừ phi Thẩm gia tự nguyện, nếu không thì không ai đoạt nổi quyền vận tải thủy của Thẩm gia đâu. Vậy trẫm sẽ chém sạch. Trẫm không ngại tàn sát thêm một Giang Nam nữa. Trẫm đang làm kinh thành tê liệt đấy. Người có thể không phế trẫm sao? Mẫu hậu, Hoàng huynh không màng đến Giang Sơn, xã tắc, mong mẫu hậu sớm đưa ra quyết định. Ngươi làm như vậy, không những không lấy lại được quyền vận tải thủy, mà còn khiến kinh thành rơi vào cảnh tê liệt. Bệ hạ đã đưa Thẩm Dương tới. Tuyền thông châu chuyển vận sứ Thẩm Dương kiến diện. Tội thần Thẩm Dương khấu kiến Ngô Hoàng vạn tuế. Ngươi có tội gì chứ? Tội thần đã lạm dụng chức quyền tham ô hối lộ, coi thường pháp luật, xin bệ hạ trị tội. Đã rõ Thẩm Dương đang dùng chiêu lùi để tiến Thẩm gia nắm giữ huyết mạch vận tải đường thủy, Triệu Dục không dám giết hắn đâu. Đây là ép cung. Thẩm Dương đang ép cung đấy. To gan thật đấy hoàng đế. Ngài có giải quyết được không? Thẩm gia cai quản việc vận tải đường thủy của thiên hạ có công, với xã tắc Thẩm đại nhân, làm gì có tội chứ? Mau đứng dậy đi. Nếu không có chỉ dụ của bệ hạ, tội thần sao dám đứng dậy, còn xin bệ hạ hãy giáng tội. Thẩm đại nhân ngươi, vì triều đình mà cai quản vận tải đường thủy nhọc nhằn công lớn, làm gì có tội tình gì. Không thể giết Thẩm Dương, trước tiên hãy mượn nước đẩy thuyền rồi tính sao. Thẩm đại nhân, ngươi đứng dậy đi. Hoàng đế để hắn đứng dậy. Chẳng phải hắn nói hắn là tội thần sao? Vậy thì tại sao hắn phải đứng dậy chứ? Giết ngươi rồi mẫu hậu chắc chắn sẽ phế truất trẫm. Thẩm Dương, ngươi biết tội chưa? Thần biết tội. Thẩm Dương chính là biết rõ, ngươi không dám giết hắn nên mới ép ngươi, tự chuốc lấy nhục. Biết tội là tốt. Vậy trẫm muốn quyền vận tải đường thủy của Thẩm gia ngươi đưa.
hay là không đưa? Vận tải đường thủy là tài sản riêng của Thẩm gia, sao có thể giao cho bệ hạ? Bệ hạ không hài lòng, cứ việc giết thần đi, chỉ e bệ hạ không dám. Hoàng huynh, nếu huynh không dám giết hắn, thì đừng bày mấy trò hù dọa này nữa. Vua Đình Triệu nói không sai, Tôn Tường chính là muốn để ta và Vua Đình Triệu chết để dễ bề kiểm soát Đông Lâm Đảng. Nếu vận tải đường thủy bị cắt đứt kinh thành, sẽ tê liệt, chỉ e cái ngai vàng này của Hoàng huynh cũng chẳng ngồi được bao lâu nữa đâu. Được thôi vậy, trẫm xin nhận lời chúc của huynh. Thần nguyện dâng hiến toàn bộ thủy thủ và tàu thuyền vận tải. Ngươi nói cái gì? Ngươi đang làm cái gì vậy? Ngươi không nên dựa vào tàu vận mà đối đầu gay gắt với trẫm sao? Sao ngươi lại hèn nhát thế hả? Tội thần đối đầu với bệ hạ, thật đáng tội chết nguyện, dâng lên toàn bộ thủy thủ và tàu thuyền. Thẩm đại nhân, ông đang nói cái gì thế? Thẩm đại nhân tất nhiên biết mình đang nói gì. Ông ấy muốn đem toàn bộ thủy thủ và tàu thuyền của Thẩm gia dâng cho bệ hạ. Có bản vương và đảng Đông Lâm làm chỗ dựa, ông sợ cái gì? Thẩm gia nắm giữ tàu vận Hoàng huynh, không dám giết ông đâu. Tội thần khuyên Tề Vương đừng đối đầu với bệ hạ. Thẩm Dương đừng có mà đứng sai hàng. Thẩm đại nhân, ông đừng có quên gốc rễ của Thẩm gia, các người là ở Giang Nam. Các người thật là to gan, dám đe dọa người khác ngay trước mặt bệ hạ. Là không coi bệ hạ ra gì sao? Tất cả ai am miệng hết cho ai gia. Chuyện này là sao? Mẫu hậu hỏi trẫm, vậy trẫm biết hỏi ai? Không đúng. Ngươi nói đi. Chuyện này chẳng qua là do Tôn Tường tự làm tự chịu thôi. Người có ý gì? Tôn Tường muốn dùng chuyện thương nhân lương thực để giết lão thần, nhưng may mắn được bệ hạ phát hiện, giết chết đám thương nhân lương thực, Giang Nam tha cho lão thần một mạng. Người nói bậy bạ, bản tướng không hề biết chuyện thương nhân lương thực. Câm miệng. Ngươi tiếp tục nói đi. Đáng lẽ lúc đầu nên giết Vua Đình Triệu mới phải. Thẩm Dương tham ô lũng đoạn, lợi dụng chức quyền trục lợi tội đáng bị xử tử. Nhưng bệ hạ nghĩ đến công lao của ông ta, nếu có thể chịu tội xin tha thì sẽ tha cho một mạng. Hôm nay Thẩm đại nhân đến là để nhận tội, đồng thời dâng lên quyền tàu vận. Ý ngươi là tất cả chuyện này đều do Hoàng huynh sắp đặt sao? Chính xác. Trẫm đã lên kế hoạch mấy chuyện này từ bao giờ. Ngươi chắc chắn là trẫm đã dặn dò những lời này chứ? Bệ hạ bảo thần phải giết Thẩm Dương, còn phải diệt sạch cả nhà họ Thẩm Ý. Của người chính là muốn thần đi khuyên nhủ Thẩm đại nhân một chút. Láo xược. Ai bảo với ngươi là có ẩn ý ở đây hả? Trẫm nói thế bao giờ? Ngươi tự suy diễn cái quái gì vậy? Trẫm làm gì có ẩn ý nào chứ? Lời như vậy sao có thể hỏi ở đây được? Lão thần ăn nói bừa bãi, bệ hạ tuyệt đối không có ý này. Giết gà dọa khỉ, ân uy tịnh thi. Sau này mấy chuyện này phải xác nhận cho rõ, rồi hãy nói với ai gia. Thật là mất mặt. Mẫu hậu. Thẩm Dương, ngươi sẽ phải hối hận. Bệ hạ, thần may mắn không phụ sự phó thác. Ngươi làm tốt lắm. Lần sau đừng làm nữa. Bệ hạ, thần nghe nói Tề Vương định ở trong yến tiệc Vạn Bang triều hạ mượn tay sứ giả phiên bang để ép cung bệ hạ. Ép cung? Nói thế nào? Cụ thể thì thần cũng không rõ. Hình như có liên quan đến chiến tranh. Chiến tranh? Hiện giờ tiền lương của triều đình dường như đều phụ thuộc vào đảng Đông Lâm. Khi Vạn Bang triều hạ vào dịp Trung Thu, các ngươi hãy phụ họa các đại thần cùng Tề Vương và cả Tôn Tường để cùng ép cung trẫm. Rõ chưa? Phụ họa Tề Vương và Tôn Tường? Ngươi điên rồi sao? Ép cung ngay trong yến tiệc Vạn Bang triều hạ thế, thì Thái hậu sẽ phế truất ngươi thật đấy. Vậy còn phe cánh của Tề Vương chẳng phải sẽ tự mình lộ diện sao? Vừa hay trẫm có thể tóm gọn một mẻ. Rủi ro này quá lớn. Bệ hạ cao tay thật, dẫn dụ phe Tề Vương rồi sau đó tiêu diệt. Thần tuân chỉ. Vua Đình Triệu và Thẩm Dương là những nhân vật nòng cốt của Đông Lâm Đảng. Nếu họ đầu hàng, thì Đông Lâm Đảng không còn đáng ngại nữa. Ngươi thực sự nghĩ thừa tướng là mù nhìn sao? Thế lực của ông ta rất lớn, lớn đến mức dù Vua Đình Triệu và Thẩm Dương có chết,
ông ta vẫn có thể nắm trọn Đông Lâm Đảng. Nhà họ Vu và nhà họ Thẩm có địa vị đặc biệt trong Đông Lâm Đảng. Đám thân sĩ đó sẽ không đi theo Tôn Tường đâu. Người của Đông Lâm Đảng ấy mà đều vì lợi ích mà đến với nhau. Tất nhiên, cũng có thể vì lợi ích mà đường ai nấy đi. Vậy chẳng phải chúng ta tốn công vô ích sao? Dĩ nhiên là không. Tất cả chuyện này đợi đến lúc Trung Thu triều hạ từ khắc sẽ rõ kết quả. Khéo quá hóa vùng. Xem ra phải ở đại tiệc vạn ban triều hạ đối đầu với mẫu hậu chọc giận bà ấy mới được. Mẫu hậu, Hoàng huynh cưỡng đoạt chức quyền vận tải đường thủy. Đây là cướp đoạt tài sản của dân. Nếu truyền ra ngoài uy danh, Đại Hoa ta sẽ không còn. Ai gia cũng muốn để con đăng cơ. Nhưng tập đoàn Huân Quý lấy danh nghĩa tỉnh nạn để đe dọa, nên chỉ có thể sắc phong Nhiếp Chính Vương. Nhưng Nhiếp Chính Vương này không có quyền hiệu triệu thiên hạ. Nay triều đình đang gấp rút cần tiền lương. Nếu con có thể dùng tiền lương để uy hiếp, thì có thể khiến đám Huân Quý phục tùng. Mẫu hậu, hay là người đưa 7 mảnh hổ phù điều binh cho Nhi thần đi. Hổ phù phải đi cùng Ngọc Tỷ mới có thể điều động binh mã. Không còn cách nào khác sao? Binh sĩ trong quân đội cũng cần nuôi gia đình và ăn cơm. Con hiểu chứ? Nhi thần đã hiểu. Nhi thần đi điều động tiền lương ngay đây. U Lan, người nói xem, Ai gia có phải là một người mẹ tốt không? Thái hậu xin hãy tha cho nô tỳ. Xem ra Ai gia không phải rồi. Hoàng đế, nếu hôm nay ngươi không khiến Ai gia hài lòng, Ai gia sẽ không giao hổ phù cho ngươi đâu. Thái hậu ép trẫm đến mức này, hy vọng bà đừng hối hận đấy. Nếu không có sự ủng hộ của đám Huân Quý, Ai gia đã phế bỏ ngươi từ lâu rồi. Vậy trẫm xin mẫu hậu phế bỏ trẫm ngay đi. Ngài bớt nói vài câu đi, dù sao bà ấy cũng là Thái hậu mà. Lát nữa mà không làm bà tức đến phát khóc thì trẫm không làm hoàng đế nữa. Bệ hạ, hôm nay sứ thần các nước chư hầu đều đã đến đông đủ mời bệ hạ. Ai nói là tất cả sứ thần các nước đều đã đến đủ rồi? Thái hậu bệ hạ lần vạn bang triệu kiến này còn có sứ thần đến từ vùng Europa xa xôi đang đợi ở ngoài điện. Cho họ vào đi. Truyền sứ giả Europa vào kiến diện. Hoàng đế đừng có làm mất mặt Đại Hoa chúng ta. Ta là David Harris. Ta thay mặt quốc vương Henry gửi lời chào đến vị hoàng đế Đại Hoa tôn quý. Chúng tôi là những sứ giả đến từ vùng Europa cao quý. Các người thấy chúng tôi sao còn chưa quỳ xuống? Sao có thể dịch như thế được chứ? Hỗn xược, đám dị tộc phiên bang này mà dám ăn nói ngông cuồng như vậy. Thái hậu bệ hạ, kẻ này thật ngông cuồng vô lễ nên lập tức chém đầu, tuyên chiến với Europa. Hoàng đế, kẻ này sỉ nhục Đại Hoa ta, lập tức lôi ra chém đầu thì chúng tuyên chiến với Europa. Ngươi bảo tuyên chiến à? Vậy trẫm không tuyên. Họ đang nói gì vậy? Tôi cảm thấy hình như họ hơi kích động. Thưa ngài, đây là lần đầu tiên họ được gặp sứ giả đến từ Europa nên mới kích động như vậy. Kính thưa hoàng đế Đại Hoa bệ hạ quốc vương, bảo tôi mang đến 3 món quà quý hiếm. Hy vọng ngài cho phép chúng tôi thu mua hàng hóa số lượng lớn tại Đại Hoa để vận chuyển về Europa. Ngài ấy nghe nói Đại Hoa đất rộng của nhiều, nên đặc biệt mang theo 3 món đồ để bệ hạ nhận diện. Nếu bệ hạ có thể nhận ra chúng, thì chúng tôi sẽ thu mua đồ của Đại Hoa với số lượng lớn và giá cao. Nếu không nhận ra thì sao? Phải trách nhiệm 3 thành phố ven biển cho chúng tôi. An đường, đất đai của tổ tiên sao có thể đem tặng? Lôi ra chém ngay lập tức. Bệ hạ thần nghi ngờ tên thông dịch này có vấn đề. Cho dù sứ giả phiên bang có thế nào đi nữa, cũng không thể nói ra những lời như vậy. Thần phụ họ, dù có không hiểu lễ nghi đến mấy, cũng không thể ở trên đại điện mà ăn nói hồ đồ như thế. Bệ hạ, việc này đúng là có vấn đề. Trừ khi tên sứ thần này là kẻ ngốc, nếu không sao có thể ở trên đại điện nói ra những lời như vậy. Không vội, trẫm đồng ý với điều kiện của các ngươi. Hãy mang đồ vào đây. Họ đang nói gì vậy? Thưa ngài, họ nói Đại Hoa đất rộng của nhiều. Thứ gì cũng đã từng thấy qua đồ của ngài, chỉ là một đống đồng nát. Quá đáng lắm rồi. Mang đồ lên đây. Nếu hoàng đế Đại Hoa không nhận ra, tôi muốn ông ta phải xin lỗi tôi.
Ngài ấy nói rằng nếu các người không nhận ra được mà còn không chịu cắt nhượng thành phố, thì chúng tôi sẽ cử hạm đội vô địch viễn chinh phương Đông. Hoàng thượng không nghe thấy lời Thái hậu nói sao? Thái hậu bản cung cũng thấy vậy, tên sứ thần này dịch có vấn đề. Hoàng hậu nàng ai em miệng. Bệ hạ tên này ngông cuồng như vậy, nên lập tức chém đầu tuyên chiến. Hoàng huynh tên sứ thần, phiên ban này ngang ngược như thế, huynh còn không mau chém đầu hắn, là muốn khiến mặt mũi Đại Hoa chúng ta mất sạch hết sao? Ấy, Đây là thứ gì vậy? Ông đã thấy bao giờ chưa? Không biết. Giờ tính sao đây? Yên tâm đi, giờ chúng ta và bệ hạ là châu chấu trên cùng một sợi dây. Tôi tự có cách. Hoàng thượng mau giết bọn chúng đi. Thái hậu muốn trẫm tuyên chiến với bọn họ, trẫm lại càng không. Dựa vào cái gì mà ngươi không giết chúng? Đừng quên ước định giữa ta và ngươi. Trẫm không quên đâu. Còn về dựa vào cái gì thì dựa vào việc trẫm biết ba thứ này. Tôn Tường, ba thứ này ngươi có nhận ra không? Con thỏ trắng đó chắc là thỏ tuyết của nỗ nhĩ Candoti. Hai thứ còn lại, lão phu cũng chưa từng thấy. Hoàng huynh, ngoài thỏ tuyết ra hai món đồ còn lại, chúng ta đều không biết là vật gì. Ngươi không biết không có nghĩa là trẫm không biết. Bệ hạ không giết ngược lại, còn đồng ý với chúng. Chẳng lẽ là muốn khiến Đại Hoa mất hết mặt mũi sao? Hoàng thượng nghe thấy chưa? Ngay cả thừa tướng cũng không biết ngươi ở sâu trong cung, sao có thể biết được? Nếu không giết ta, sẽ sắc phong nhiếp chính vương. Mẫu hậu, ngươi chắc chắn là con không biết sao? Lão thần đọc qua 1000 cuốn sách còn không biết. Bệ hạ ở sâu trong cung, sao có thể biết được chứ? Giờ không phải lúc hờn dỗi. Hơn nữa chuyện này còn liên quan đến thể diện Đại Hoa ta. Gấp cái gì? Hôm nay nhất định phải khiến Thái hậu tức đến bốc khoái mới được. Trẫm đã nói rồi, trẫm biết ba thứ này. Vậy ngươi nói xem, ngoài con thỏ tuyết này ra hai thứ còn lại là gì? Đây không gọi là thỏ tuyết. Đây gọi là thỏ cực địa, còn gọi là thỏ bắc cực sinh trưởng ở vùng cực lạnh phía bắc. Thỏ cực địa? Thỏ cực địa là thỏ gì? Ta chưa từng nghe qua. Hoàng huynh, cái gọi là thỏ cực địa đó đệ chưa bao giờ nghe nói tới. Đó rõ ràng là thỏ tuyết. Nếu bệ hạ không biết thì có thể chọn không nói năng sằng bậy chỉ tổ làm mất mặt thôi. Hoàng đế ngươi nhất định phải làm mất thể diện của Đại Hoa chúng ta mới vừa lòng sao? Các người không tin sao? Có thể hỏi sứ giả. Đến đây, làm chuyện này lớn lên mới đúng. Tiên sinh, Hoàng đế Đại Hoa nói đây là thỏ cực địa, còn gọi là thỏ bắc cực, sống ở vùng cực bắc lạnh giá. đúng vậy, hoàn toàn chính xác. Đây là một loại thỏ sống ở vùng cực kỳ lạnh giá. Rất hiếm thấy. Tiên sinh nhà tôi nói, bệ hạ, ngài nói sai rồi. Đây không phải thỏ cực địa, theo như ước định ngài phải cắt nhượng của Đại Hoa 3 thành phố ven biển cho chúng tôi. Cơ hội của bản vương đến rồi. Bệ hạ, ngài trả lời bừa bãi khiến Đại Hoa chúng ta bị mất mặt quá rồi. Hoàng huynh nói năng sằng bậy khiến Đại Hoa mất mặt như vậy. Huynh nên đưa ra một lời giải thích với mẫu hậu. Các người chắc chắn như vậy. Sao rằng đây không phải thỏ cực địa? Sứ giả đã nói, đây không phải thỏ cực địa rồi. Ngươi còn giảo biện cái gì nữa? Ngươi làm Ai Gia quá thất vọng rồi. Ai Gia muốn lập nhiếp chính vương. Lông của thỏ cực địa có một đặc điểm. Ánh sáng từ các hướng khác nhau, màu lông sẽ thay đổi khác nhau. Đừng nói sằng bậy nữa. Trên đời này làm gì có loại lông như thế? Sao Ai Gia lại không biết có loại chuyện này chứ? Lão thần biết lông của thỏ tuyết sẽ thay đổi theo khí hậu, nhưng chưa từng nghe nói ánh sáng chiếu vào hướng khác nhau lại thay đổi. Mẫu hậu Hoàng huynh nói năng sằng bậy, làm Đại Hoa mất hết thể diện, kính xin mẫu hậu sớm lập nhiếp chính vương để chỉnh đốn triều cương. Các người không biết không có nghĩa là không có. Vậy thì ngươi chứng minh đi. Nếu không chứng minh được, Ai Gia sẽ sắc phong nhiếp chính vương. Chứng minh sao? Đơn giản thôi. Người đâu? Đóng cửa lại, thắp đèn. Đóng cửa thắp đèn. Trước tiên, hãy treo đèn trên đỉnh đầu. Nhìn cho kỹ. Bây giờ là màu trắng. Sau đó đặt sang bên trái. Cố tình làm vẻ huyền bí. Bây giờ lông thỏ chắc chắn là màu xám. Cái này, nó chuyển sang màu xám thật rồi. Một vị hoàng đế quanh năm trong cung cấm, sao có thể biết được những chuyện này? Chuyện này lại là thật sao?
Sao ngài lại biết được những điều này? Muốn biết sao? Mơ đẹp đấy. Giờ ngươi vẫn còn muốn nói đây không phải là thọ Bắc Cực sao? Chuyện này, Triệu Dực quanh năm ở trong cung sao lại biết được những thứ này? Bọn họ bị làm sao vậy? Thưa ngài, Các đại thần Đại Hoa không tin. Hoàng đế Đại Hoa đang cố thuyết phục họ đây là thọ Bắc Cực. Hóa ra là vậy. Ngươi hãy nói với Hoàng đế Đại Hoa, nếu ông ta có thể nhận ra 2 món đồ còn lại, tôi sẽ tặng thêm cho ông ta một món quà nữa. Ngài ấy nói rồi, đây là thỏ tuyết, không phải thỏ Bắc Cực. Bệ hạ thua rồi. Khốn kiếp. Bằng chứng rành rành ngay trước mắt, mà ngươi còn dám ngụy biện sao? Sứ giả Europa thật quá quát. Bệ hạ, thần nghi ngờ sâu sắc rằng tên phiên dịch này đang dịch bừa bãi. Ngài ấy quả thực đã nói như vậy. Ngươi chắc chắn là ông ta nói như vậy chứ? Đương nhiên rồi. Giờ đây, Hoàng huynh có 2 con đường để chọn. Một là cắt nhượng 3 thành trì, 2 là tuyên chiến với Europa. Bệ hạ, đất đai của tổ tiên sao có thể cắt nhượng được? Theo ý kiến của lão thần, nên khai chiến. Hoàng thượng, chuyện này còn cần phải suy nghĩ gì nữa sao? Chúng coi thường Đại Hoa như vậy, không coi ra gì, lập tức chém đầu rồi khai chiến. Sứ giả Europa không phải nói như vậy. Tên phiên dịch này đang dịch bừa bãi. Thật nực cười. Hoàng huynh không tin lời của phiên dịch mà lại tin lời của 2 người Vu Đình Triệu và Thẩm Dương sao? Chúng thần không tin sứ thần ngoại bang lại ngu xuẩn đến mức đó. Vu Định Triệu, bản tướng hỏi ngươi có nghe hiểu tiếng Europa không cả ngươi nữa? Thẩm Dương, ngươi hiểu không? Chúng thần quả thực nghe không hiểu như người bình thường, có ai lại nói như vậy chứ? Không hiểu thì câm miệng. Hoàng thượng, ngài không muốn lấy lại hổ phù nữa sao? Được rồi, Vu Khanh và Thẩm Khanh, tuy nghe không hiểu nhưng họ nói không sai. Bồ Lâm quả thực đang dịch bừa bãi. Dám hỏi cả triều đình này ngoài trẫm ra, còn ai nghe hiểu được lời của sứ giả Europa nói không? Chẳng lẽ bệ hạ định dựa vào cái gọi là phân tích của người khác mà nói thần dịch bừa bãi sao? Ngài có bằng chứng không? Thưa sứ giả, phiên dịch của ngài nói đây không phải thọ Bắc Cực. Ngài nghe hiểu lời chúng tôi sao? Thôi xong rồi. Bệ hạ nghe hiểu được tiếng Europa ven này, mình xong đời rồi. Thông dịch viên của ngài nói là đây không phải thọ cực địa, mà là thọ tuyết. Thằng khốn, ta phải giết ngươi. Thưa ngài xin tha mạng, tôi biết lỗi rồi. Là hắn. Đã đưa tôi 1 vạn lượng bạc, bảo tôi phải dịch như vậy. Ngươi chỉ bậy bạ cái gì đó, đáng chết thật Triệu. Dục sao có thể hiểu được tiếng Europa chứ? Chính là ngài đã đưa tôi 1 vạn lượng bảo tôi dịch bừa đấy thôi. Ngươi ăn nói hàm hồ gì đó, có bằng chứng không? Không có bằng chứng thì đừng có nói nhăn nói cuội. Thằng khốn này dám phản bội ta sao? Ngươi còn nói linh tinh gì nữa? Hắn còn nói nếu trẫm không nhận ra 3 món đồ này thì sẽ cắt nhượng 3 thành phố ven biển cho ngài. Ta phải giết chết ngươi. Khoan đã. Trẫm cần hắn dịch lại. Nể mặt hoàng đế bệ hạ. Tạm thời tha cho ngươi một mạng. Bây giờ ngươi dịch lại đi. Bệ hạ, vừa rồi tôi đã dịch sai 3 món đồ này. Là lễ vật mà tiên sinh nhà tôi muốn dâng tặng cho Hoàng đế Đại Hoa. Hy vọng Hoàng đế Đại Hoa có thể cho phép tiên sinh nhà tôi ở trong lãnh thổ Đại Hoa được thu mua hàng hóa với số lượng lớn để vận chuyển về Europa. Vậy nếu như trẫm nhận ra 3 món đồ này thì tính sao? Tiên sinh nhà tôi nói nếu Hoàng đế Đại Hoa có thể nhận ra 3 món đồ này sẽ tặng thêm 1 món quà nữa. Thưa ngài, dịch xong rồi. Thưa Hoàng đế Đại Hoa, bệ hạ kính mến, tôi vô cùng kinh ngạc khi ngài nhận ra thỏ cực địa, nhưng 2 món đồ còn lại chắc chắn ngài không nhận ra đâu. Đây là những thứ được mang về từ Tân Lục Địa. Ngay cả ở Europa cũng có rất nhiều người không biết đến chúng. Cây thứ hai được gọi là thổ đậu. Ở Europa, các ngài gọi nó là khoai tây. Nó đến từ vùng Nam America xa xôi. Nó có sản lượng lớn và rất dễ trồng. Thứ trong khay thứ ba gọi là ớt. Nó đến từ vùng Bắc America. Trẫm nói có đúng không? Ngươi không chỉ am hiểu tiếng Europa, mà còn biết đến cả vùng tân thế giới xa xôi nữa. Hắn Dục Nhi làm sao mà hiểu được những thứ này chứ? Trong cương vực Đại Hoa, ta có những thương nhân đến từ phương Tây xa xôi. Trẫm đương nhiên là biết được qua họ rồi. Điện hạ, chúng ta tính sai rồi. Không sao, chúng ta còn có thể khơi mào cuộc chiến với hung nô. Vương gia, đừng nói là bắt bệ hạ thoái vị, ngay cả việc thí quân cũng không phải là không thể, nhưng việc này cần phải thận trọng. Không sao, bản vương tự có tính toán. Đúng vậy, bệ hạ, Hoàng đế Đại Hoa, câu trả lời hoàn toàn chính xác. Tiên sinh nhà tôi nói, bệ hạ, Hoàng đế Đại Hoa câu trả lời hoàn toàn chính xác.
Kính thưa Hoàng đế Đại Hoa, bệ hạ tôi sẽ thực hiện đúng như lời hứa tặng thêm cho ngài một món quà nữa. Món quà này chắc chắn ngài chưa từng thấy qua nó, là thứ mà Europa chúng tôi sau nhiều năm thí nghiệm mới phát minh ra được. Máy phát điện quay tay. Trẫm nhớ ra rồi, đầu thế kỷ 17 Gilbert đã phát hiện ra điện học và các hiện tượng tĩnh điện được mệnh danh là cha đẻ của ngành điện học. Nhưng máy phát điện phải vài chục năm nữa mới xuất hiện trong phòng thí nghiệm chứ. Chuyện này là thế nào? Hoàng đế bệ hạ, bây giờ tôi sẽ biểu diễn cách sử dụng nó cho ngài xem. Không cần. Trẫm biết cách sử dụng nó. Hoàng đế bệ hạ, ngài nói thật chứ? Đương nhiên rồi, trên đời này không có gì mà trẫm không biết cả. Hoàng đế Đại Hoa, ngươi chắc chắn chứ? Hắn tên là A Sử Na Tạ Đồ, em trai ruột của đại hãn Hung Nô, được mệnh danh là Tạ Đồ Khả Hãn. Trẫm là thiên tử Đại Hoa nhất ngôn cửu đỉnh. Đương nhiên là thật rồi. Được lắm. Đây là do ngươi tự nói đấy nhá. Người đâu, bưng lên đây Hoàng đế Đại Hoa ngươi, chẳng phải nói cái gì cũng biết sao. Nếu ngươi có thể khiến trái tim này đập trở lại một lần nữa, bản hãn sẽ tặng ngươi 3.000 chiến mã tốt. Người rõ ràng là đang kiếm chuyện. Ai có thể làm cho một quả tim heo đã chết đập lại được chứ? Bệ hạ Ashina Setu đang cố ý gây hấn. Đừng mắc mưu hắn. Hoàng đế Đại Hoa chẳng phải nói gì cũng biết sao. Nếu không làm được thì hãy cống nạp 50 vạn thạch lương thực và 20 vạn sắp vải cho Hung Nô ta. A ha ha ha. Hoang đường, các ngươi rõ ràng là cố ý làm khó. Bạn Hán chính là làm khó đấy. Nói cho các ngươi biết, nếu không đưa bạn Hán sẽ dẫn 10 vạn thiết kỵ sang phẳng phòng tuyến Trường Thành. Bệ hạ Hung Nô rõ ràng là cố ý gây khó dễ. Đại Hoa ta cứ việc khai chiến với chúng là được. Hoàng huynh, chuyện này liên quan đến thể diện Đại Hoa, tuyệt đối không thể lùi bước. Không được, tuyệt đối không thể khai chiến với Hung Nô Europa. Cách xa vạn dặm khai chiến cũng không sao, nhưng Hung Nô lại ngay sát vách. Bệ hạ nên phái sứ giả đi thương lượng với đại hãn Hung Nô, chứ không phải thương lượng với Setu Khả Hãn này. Mẫu hậu, tên Khả Hãn Hung Nô này 5 lần 7 lượt khiêu khích, nếu không đánh chẳng phải sẽ làm nhục uy thế Đại Hoa ta sao? Con ai im miệng đi. Nhi thần tuân chỉ. Hoàng đế, tuyệt đối không thể khai chiến với Hung Nô. Sai rồi, trẫm sẽ khiến trái tim đập lại và cũng sẽ khai chiến với Hung Nô. Thật là khoác lác. Đế quốc Hung Nô ta sẽ đợi chiến thư của ngươi. Nhưng bản hãn rất tò mò ngươi làm sao khiến trái tim này đập lại được. Hoàng đế, con có biết mình đang nói gì không? Vừa muốn tim đập lại vừa muốn khai chiến. Con tưởng mình là ai chứ? Đương nhiên là thiên tử Đại Hoa. Hoàng huynh, chuyện khai chiến tạm thời không bàn tới, nhưng việc làm cho trái tim đã chết đập lại Hoàng huynh đang nói mớ sao? Khiến trái tim đã chết đập lại, chỉ có thần mới làm được. Nếu thế gian này có thần thì đó chính là trẫm. Đủ rồi. Aya không muốn nghe những lời này nữa. Hôm nay con nhất quyết muốn đối đầu với Aya phải không? Bây giờ nên trục xuất Setu Khả Hãn rồi phái sứ thần tìm đại hãn Hung Nô. Trẫm mới là hoàng đế, trẫm đã nói được thì nhất định sẽ được. Hoàng đế Đại Hoa ta thấy ngươi chỉ giỏi khu môi múa mép mà thôi. Ngươi có giỏi thì qua đây làm đi, làm cho ta xem nào. Việc này có gì khó, dùng cái này là được. Cái này sao? Đó chẳng phải là món quà mà sứ giả Europa tặng người sao? Nó có thể làm tim đập trở lại. Hoàng đế, con phát điên rồi sao? Nếu trẫm làm được thì sao? Nếu con làm được, Aya sẽ không nhắc lại chuyện sắc phong nhiếp chính vương nữa. Nếu không làm được, lập tức sắc phong. Được, ha ha ha, Hoàng huynh. Huynh thậm chí còn chẳng biết đây là cái gì, mà dám khẳng định nó có thể làm tim đập trở lại sao? Nếu trên đời này có thứ khiến quả tim này tiếp tục đập, thì chẳng phải người chết cũng có thể sống lại sao? Thứ này có thể khiến người chết sống lại sao? Bệ hạ, tiên sinh nhà tôi nói thứ này không có khả năng cứu người chữa bệnh bệ hạ. Lần này tôi thật sự không nói dối. Trẫm biết. Sứ giả Europa là người hiểu rõ thứ này nhất. Đã vậy, nếu ông ta nói thứ này không có khả năng cứu người thì chắc chắn là không có rồi. Hoàng đế nghe thấy chưa? Ngay cả người tặng thứ này là sứ giả Europa còn nói là không có khả năng đó. Ông ta không hiểu thứ này đâu. Hoàng huynh lại dám nói sứ giả Europa không hiểu sao? Lẽ nào Hoàng huynh còn hiểu rõ hơn cả ông ta sao?
Nếu các người đã không tin vậy trẫm sẽ cho các người mở mang tầm mắt. Ai gia phải xem cho kỹ mới được. Tể tướng Tôn thấy sao? Người chết sao có thể sống lại được? Du Đình triệu Thẩm Dương. Thần có mặt. Vu thượng thư xoay tay cầm đi. Thẩm Dương dùng vải bọc tay, lại cầm lấy 2 sợi dây đồng. Thần tuân chỉ. Chính là lúc này áp 2 sợi dây đồng này vào. Ha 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 ha. Hoàng huynh, quả tim này không hề đập nữa rồi. Sứ giả Europa từng nói, thứ này hoàn toàn không có khả năng cứu người chữa bệnh. Buông tay ra. Đập rồi, tim đập lại rồi. Chuyện này... Đập thật rồi. Một trái tim vốn đã chết, sao có thể đập lại được chứ? Chuyện này sao có thể? Trái tim này, nhưng sáng nay chính mắt ta thấy có người lấy nó ra từ một con lợn đó chết lâu rồi sao có thể đập lại được? Người đã làm thế nào vậy? Chẳng lẽ món quà sứ giả Europa tặng có thể cải tử hoàn sinh sao? Bệ hạ, thần rất hiểu món đồ này nó vốn dĩ không có khả năng đó. Người đã làm thế nào vậy? Bệ hạ, thần rất hiểu món đồ này, nó vốn dĩ không có khả năng đó. Người đã làm thế nào vậy? Trên đời này không có gì trẫm không biết. Còn hiện tại, những gì các ngươi biết trẫm cũng biết. Những gì trẫm biết các ngươi chưa chắc đã hiểu. Tôn Tường, tên Triệu Dục này lại có thể khiến trái tim đã chết đập lại, chuyện này phải làm sao đây? Điện hạ đừng hoảng, hãy xem bổn tướng đây. Khả hãn Tạ Đồ, ngươi thua rồi. Mau mau dâng 3.000 con tuấn mã ra đây. Giả, tất cả đều là giả. Bổn hãng không tin. Bổn hãng không tin. Hung nô các ngươi lại không giữ chữ tín đến vậy sao? Bổn hãng chính là không giữ chữ tín đấy. Ta muốn đại hoa. Các ngươi phải dâng 50 vạn thạch lương thảo, 10 vạn sắp vải cho hung nô ta. Nếu không bổn hãng sẽ dẫn 10 vạn thiết kỵ sang phẳng phòng tuyến của các ngươi, giết sạch người đại hoa. Các ngươi... Hoàng huynh, cả hạng hung nô này ngông cuồng như vậy, sao có thể không đánh thần kiến nghị giết chết Tạ Đồ để minh chứng uy phong của đại hoa ta? Chỉ cần Triệu Dục giết Tạ Đồ, chiến tranh nổ ra, mẫu hậu sẽ có cớ để phế đế. Tên khốn, ngươi dám đòi giết ta sao? Khốn kiếp, hôm nay nếu không phải đã giúp ngươi bức cung, hứa rằng sau khi giúp ngươi lên ngôi sẽ giao Liêu Đông cho hung nô ta tung hoành. Phản quốc. Triệu Thành, ngươi dám phản quốc sao? Mẫu hậu, nhi thần tuyệt đối không dám phản quốc đâu. Thái hậu, tất cả đều do A Sử Na Tạ Đồ cắn cản thôi. Không thể tin được đâu ạ. Đồ ngu, Thái hậu ghét nhất là kẻ phản quốc đấy. Làm chẳng nên thân hỏng việc có thừa. Ngậm máu phun người, có thể chỉ thẳng vào mặt hắn mà nói. Mẫu hậu, nếu nhi thần thực sự phản quốc thì tại sao còn phải giết Tạ Đồ chứ? Nếu Triệu Thành chết, mẫu hậu sẽ không còn ai để lập. Sau khi phế trẫm như vậy, bà ấy sẽ không phế trẫm nữa. Không được đâu. Mẫu hậu Tề Vương là con trai thứ 2 của phụ hoàng, chắc hẳn là do A Sử Na Tạ Đồ cắn cạn thôi. Tên hoàng đế này tâm cơ thâm sâu thật đấy. Ai gia đã lo xa quá rồi. Thần đệ tạ ơn hoàng huynh. Xem như nể mặt hoàng đế, Ai gia tạm thời tin ngươi, tạ ơn mẫu hậu. Hôn Quân kia, em trai ngươi âm mưu phản quốc mà ngươi lại còn tha thứ cho hắn. Nếu không đưa 3.000 con chiến mã tốt, trẫm sẽ chém ngươi ngay lập tức. Ngươi dám giết ta? Sao huynh trưởng của ta chính là đại hãn hung nô đấy. Hoàng đế Triều, ta tạm thời chưa đủ sức giao chiến với hung nô, hãy thả hắn đi. Thả ư? Thật nực cười. Nếu trẫm thả hắn đi thì còn mặt mũi nào để thống trị vạn dặm Giang Sơn đại hoa này chứ? Nếu ngươi dám giết bản hãn thì ngươi đã ra tay từ lâu rồi, việc gì phải đợi đến bây giờ? Hoàng huynh, hay là cứ thả hắn đi đi, chẳng qua chỉ là mất chút thể diện thôi mà. Xem ta có ép chết ngươi không? Vừa nãy không phải ngươi muốn giết hắn, sao giờ lại đổi ý rồi? Thần nghe nói quân vương vì dân là quý nhất xã tắc, đứng sau thả hắn đi cũng chỉ mất chút thể diện thôi. Hắn nói đúng đấy. Nếu hôm nay ta chết ở đây thì toàn bộ người đại hoa các ngươi đều phải chôn cùng ta hết. Vậy nên tốt nhất là thả ta đi đi. Người đâu? Bệ hạ, người không thể giết hắn. Không có ai là không thể giết. Ngươi dọa ai thế hả? Nếu dám giết bản hãn
thì ngươi đã ra tay từ lâu rồi chứ, không đợi đến tận bây giờ đâu. Ngươi chắc chứ? Nói cho ngươi biết, hôm nay ta đặt cái cổ ở ngay đây này, có giỏi thì ngươi chém đi, tới đây. Trẫm sẽ thành toàn cho ngươi. Còn ai muốn thách thức trẫm nữa không? Tất cả bước ra đây cho trẫm. Trẫm muốn xem thử các ngươi có mấy cái đầu. Lôi hắn đi cho ta. Hoàng đế ngươi, sao ngươi dám giết Tạ Đồ? Hiện tại Đại Hoa ta không đủ sức giao chiến với hung nô. Thái hậu, chuyện này không thể trách bệ hạ. Là do Tạ Đồ quá mức khiêu khích bệ hạ, chỉ là không thể nhẫn nhịn thêm nữa thôi. Thái hậu, là Tạ Đồ thách thức thiên uy tội đáng muôn chết. Bệ hạ hành động này là bảo vệ uy nghiêm của thiên tử. Nếu không giết, quốc uy của Đại Hòa ta còn đâu. Trẫm không sai. Tất cả đứng dậy cho trẫm. Rõ. Mẫu hậu, trẫm đã khơi mào chiến tranh giữa hai nước. Người vẫn chưa phế bỏ trẫm sao? Đến nước này rồi, người vẫn chưa nhận ra sao? Thái hậu muốn trẫm nhận ra điều gì? Trẫm là chủ của hàng tỷ dân lành, là chủ của vạn dặm Giang Sơn. Thái hậu muốn trẫm phải khom lưng quỳ gối sao? Thái hậu không hài lòng thì cứ việc phế bỏ trẫm đi. Thái hậu thiên tử phải có thiên uy của thiên tử, nhưng thiên uy này cũng không quan trọng bằng Giang Sơn xã tắc đâu. Hoàng huynh, thánh nhân có câu quân vi khinh dân vi quý, xã tắc thứ chi. Nếu hấp tấp khai chiến đại quân hung nô, sẽ sang phẳng Trung Nguyên. Ta đến lúc đó sẽ có bao nhiêu lê dân bách tính phải chết trong khói lửa chiến tranh đây? Bệ hạ, đây là đang bỏ mặc lê dân bách tính, không màng tới, cũng là bỏ mặc Giang Sơn xã tắc. Thần khẩn cầu Thái hậu lấy Giang Sơn xã tắc làm trọng phế bỏ quân vương, lập tân quân mới khôi phục quan hệ với hung nô. Thần xin Thái hậu phế đế lập tân quân. Được, tốt lắm. Bách Quan ép cùng. Lần này không tin là ngươi vẫn không bị phế. Chẳng phải bảo hai người họ cùng phụ họa với Bách Quan sao? Đứng đó làm gì thế? Hãy ghi nhớ những kẻ này. Bọn họ đều là người của Tề Vương và Tôn Tường. Yên tâm, đến lượt chúng ta rồi. Hoàng thượng, ngươi hãy nhìn văn võ cả triều này đi. Ngươi không có gì muốn nói sao? Thái hậu, người muốn trẫm nói gì? Thái hậu muốn trẫm quỳ xuống trước quân hung nô sao? Ngươi, Triệu Dục Đồ nghịch tử ngỗ ngược này. Mẫu hậu Hoàng huynh hành sự ngang ngược, làm sằng làm bậy. Xin mẫu hậu hãy lấy Giang Sơn xã tắc làm trọng. Ngươi không có chút hối hận nào sao? Các ngươi lấy thân phận thần tử ép quân vương. Là muốn mưu phản sao? Ai gia bây giờ sẽ lập nhiếp chính vương giao hổ, phù điều binh cho nhiếp chính vương. Thái hậu, bệ hạ vừa mới giết quân hung nô, người đã đòi lập nhiếp chính vương, là muốn gánh vác tiếng xấu muôn đời sao? Thái hậu, trẫm đã khiến trái tim đập trở lại rồi. Thái hậu định nuốt lời sao? Ai gia không nuốt lời, bây giờ ai gia sẽ phế bỏ ngươi. Vậy thì tới đi, trẫm đợi đây. Cuối cùng cũng đạt được mục đích rồi. Được, ai gia thành toàn cho ngươi. Người đâu? Thái hậu. Thái hậu, nếu người phế đế, thần sẽ cùng Bách Quan bái triều ngay lập tức. Văn võ Bách Quan, còn được bao nhiêu người nghe lời ông? Vậy nếu thêm cả thần thì sao? Thẩm gia, ta vẫn chưa bàn giao việc vận tải đường thủy. Nếu Thái hậu nhất quyết phế đế, thần sẽ khiến việc vận tải đình trệ. Đến lúc đó kinh thành tê liệt, Thái hậu có gánh nổi trách nhiệm này không? Các ngươi, chết tiệt. Đuổi đồ từ hổ đi. Rồi, hai người các ngươi lại tới đâm sau lưng. Xem ra trẫm chỉ còn cách tung chiêu cuối thôi. Mẫu hậu, người 5 lần 7 lượt đòi lập nhiếp chính vương. Trong lòng người có trẫm không? Trong lòng mẫu hậu đã là nhị đệ quan trọng hơn. Vậy thì xin Thái hậu hãy phế trẫm đi, lập Tề Vương làm hoàng đế. Người đang làm cái gì vậy? Người muốn làm gì? Tại sao? Chiêu này của bệ hạ cao tay thật. Đây là đang ép Thái hậu trả lại quyền hành mà. Ồ, càng ngày càng không nhìn thấu được bệ hạ nữa. Tâm trí của ngài ấy, sự thâm sâu của ngài ấy. Thần hiểu rồi. Ngài ấy là lùi một bước, tiến 2 bước. Người lập tức đứng lên cho ai gia. Suốt các triều đại từ trước đến nay vẫn chưa từng nghe nói hoàng đế lại yêu cầu Thái hậu phế truất mình. Vậy thì hôm nay có rồi đó. Thái hậu không phải muốn lập Tề Vương sao? Trẫm tự mình cởi bỏ long bào mũ miệng. Người còn đang do dự điều gì? Hoàng đế, người thật khiến ai gia quá thất vọng. Nếu Thái hậu đã thất vọng rồi, vậy thì mau phế đế đi.
ngay lập tức, ngay bây giờ. Mẫu hậu, ngôi vị hoàng đế này, hoàng huynh không cần, nhưng nhi thần cần, nhi thần thề, nhất định sẽ cai trị tốt thiên hạ này. Thái hậu lập Tể vương làm vua, chính là thuận theo lòng dân. Các người, nếu Ai Gia phế đế, lúc đó Từ Hổ dẫn quân về kinh, đám hung quý nổi dậy, Ai Gia chắc chắn phải chết. Hoàng đế thật là thâm sâu khó lường. Là mẫu hậu còn lo ngại, có thể lập nhi thần làm nhiếp chính vương trước. Thái hậu chỉ có thể giao ra hổ phù điều binh. Chẳng lẽ Thái hậu tưởng rằng tập đoàn Huân Quý không còn cầm nổi đao nữa sao? Sai rồi, phế truất trẫm. Đây là lựa chọn duy nhất của Thái hậu. Các người định làm gì đây? Tại sao các người đều ép Ai Gia? Là muốn ép chết Ai Gia sao? Chúng thần dĩ nhiên là muốn Thái hậu trả lại quyền hành cho bệ hạ. Bệ hạ là thiên tử, trong tay chỉ có một mảnh hổ phù, mà trong tay Thái hậu lại nắm giữ tới 7 mảnh hổ phù. Nếu Thái hậu không giao ra 7 mảnh hổ phù còn lại, chúng thần sẽ không bãi bỏ ý định đâu. Ai mà thèm cái hổ phù điều binh chứ? Trẫm muốn, Ngụy Vũ tốt mà. Các ngươi, Nay triều đình bè phái khắp nơi, đảng tranh khốc liệt, lại thêm Tề vương, làm loạn triều cương, bức cung phế đế. Tất cả đều là lỗi của Thái hậu. các ngươi muốn làm phản sao? Kẻ làm phản chính là Thái hậu. Nếu không phải Thái hậu nắm giữ binh quyền, thì trong số các khanh ở đây, ai dám bức cung phế đế? Thật nực cười, rõ ràng là điện hạ mê muội sắc dục, Làm nhục Khổng Nghi. giết đại nho thiên hạ Khổng Lâm, tàn sát toàn bộ thương nhân lương thực Giang Nam đã thế, lại còn giết cả em trai của đại hán hung nô nữa. Kẻ nực cười chính là các ngươi. Khổng Nghi tự ý xông vào Ngọc Đức Đường đáng tội chết. Khổng Lâm sỉ nhục, thiên tử đáng bị chém đầu. Asina Setu sỉ nhục, bệ hạ đáng bị tru di. Huống hồ bắt thiên tử quỳ xuống, các ngươi tội đáng muôn chết. Con quỳ mẹ là lẽ đương nhiên. Bệ hạ là thiên tử sao có thể quỳ xuống? Ngày hôm nay, nếu Thái hậu bắt thiên tử quỳ sau này, Thái hậu chắc chắn sẽ để tiếng xấu muôn đời. Nếu còn không giao ra binh quyền thì... Các ngươi, ai à, hết đi. Đúng là hai tên phản phúc mà bảo. Các ngươi phụ họa theo đại thần, cuối cùng lại đâm sau lưng trẫm. Tuân lệnh bệ hạ. Thái hậu, phế đế đi mà. Thái hậu hãy giao binh quyền ra. Trẫm bảo, ai em miệng. Rõ, thưa bệ hạ. U Lăng nô tỳ có mặt, lấy hổ phù tới đây. Rõ. Thái hậu, chuyện này tuyệt đối không được. Tất cả ai em miệng cho Ai Gia. Lần này toan thật rồi. Không những không phế trẫm, mà còn đưa binh quyền nữa. Điên thật rồi. Bảy mảnh hổ phù này có thể điều động binh mã cả nước này. Ai Gia trả lại cho con. Thái hậu, ta không đồng ý. Thần nữ khấu kiến Thái hậu. Thần khấu kiến Thái hậu. Vừa rồi nói gì? Thần nữ không đồng ý. Giao hổ phù cho hôn quân. Láo xược. Người to gan dám gọi bệ hạ là hôn quân. Thần nữ nếu có tội nguyện chịu luật lệ Đại Hoa trừng trị, nhưng không muốn chịu nhục bị bấy bẩn. Phụ thân là vì đòi lại công bằng cho thần nữ, nhưng lại bị hắn một đao chém chết. Dám hỏi Thái hậu phụ thân đòi lại công bằng cho thần nữ, có gì không đúng? Hôm nay thần nữ thay mặt phụ thân đòi Thái hậu một lẽ công bằng. Đòi lại công bằng? Hôm nay ngươi cũng đến để ép Ai Gia sao? Khổng Nhi tiểu thư, còn có chúng thần. Các ngươi. Đúng vậy. 4 người chúng thần chính là phụ thân của Chu Lâm, Vương Hàn, Tiền Tốn và Trịnh Nham. Trưởng tử của chúng thần, chẳng qua chỉ nói vài lời, liền bị bệ hạ giết chết hôm nay, nhất định phải đòi lại công bằng. Thái hậu nếu không phế đế thì đừng trách các thế gia Giang Nam chúng thần không nộp tiền thuế lương thảo cho triều đình nữa. Chu thần, Vương Hiếu Xuân, các ngươi muốn tạo phản sao? Các ngươi không nhận được thư của lão phu sao? Thẩm Dương, Thẩm gia các ngươi là thế gia hàng đầu Giang Nam, lại cam tâm làm ưng khuyển cho hôn quân. thật là làm nhục thanh danh tổ tiên Thẩm gia. Từ nay về sau chúng thần sẽ không tôn ông làm thủ lĩnh Đông Lâm Đảng nữa. Chúng thần quyết định đoạn tuyệt quan hệ thông gia với ông. Thái hậu còn chưa phế đế còn đợi cái gì? Thái hậu, 4 nhà này đại diện cho phần lớn thế gia Giang Nam. Triều đình mà mất đi tiền lương của Giang Nam sẽ bị tan rã mất. Thái hậu không chịu nổi áp lực này đâu. Lần này chắc chắn rồi. Xin mẫu hậu hãy vì Giang Sơn xã tắc Đại Hoa, phế đế lập tân quân để bảo vệ xã tắc Đại Hoa. Các ngươi muốn dồn Ai Gia vào đường chết sao? Mẫu hậu nếu còn không phế đế thì mất đi sự bảo hộ tiền bạc và lương thực của các thế gia Giang Nam Giang Sơn Đại Hoa, ta sẽ nguy khốn mất. Thái hậu, người phải suy nghĩ cho kỹ. Nếu người nhất quyết phế đế kinh thành tất loạn,
muốn giết chết hai kẻ đó. Chu, Vương, Tiền, Trịnh, 4 nhà bọn họ không thể đại diện cho tất cả sĩ thân ở Giang Nam huống hồ gì. Con trai của bọn họ không tôn trọng bệ hạ tội đáng muôn chết. Ngươi Hôm nay phải giải quyết ổn thỏa mới được. Các vị ái khanh đều là trọng thần của quốc gia. Theo ý ai gia, hãy sắc phong Nhiếp Chính Vương đi. Trẫm không đồng ý. Không đồng ý? Vậy ngươi nói cho ai gia biết chuyện này phải giải quyết thế nào? Nếu trẫm có thể giải quyết. Giải quyết được rồi thì ai gia sẽ không sắc phong Nhiếp Chính Vương nữa. Được. Đây là chính miệng ngươi nói đấy. Bệ hạ tốt nhất là ngài nên giữ lại chút thể diện cho mình đi. Tôn Tường ngươi không sợ bệ hạ bãi bỏ chức tể tướng của ngươi sao? Ha ha ha, bãi bỏ chức tể tướng. Bây giờ còn có ai nghe theo thánh chỉ của tên hôn quân này chứ? Dù sao thế gia Giang Nam chúng ta cũng không nghe lời ngươi. Các ngươi định tạo phản sao? Sau này chắc chắn sẽ để lại tiếng xấu muôn đời. Trẫm cho các ngươi một cơ hội. Phục tùng trẫm, có thể tha cho các ngươi một mạng. Hoàng huynh, bọn họ đại diện cho phần lớn thế gia ở Giang Nam. Nếu giết bọn họ, triều đình sẽ tan rã ngay lập tức. Huống hồ. Huynh tưởng tôi không biết sao? Vừa rồi huynh lùi để tiến. Nếu huynh không muốn ngồi cái ngai vàng này, thì huynh làm những chuyện này để làm gì? Thật sự không muốn ngai vàng này thì tự mình thoái vị đi. Hạ tất phải bắt Thái hậu phế đế. Chẳng qua huynh muốn ép Thái hậu để đạt được mục đích nắm giữ binh quyền mà thôi. Đừng để chúng tôi phải đuổi ngài xuống đài. Các ngươi không chịu phục tùng, đúng không? Chúng thần tuyệt đối không phục tùng tên bạo quân như ngươi. Dẫu cho trẫm có diệt sạch cả nhà, các ngươi cũng không phục tùng sao? Diệt sạch cả nhà chúng thần, gia quyến của chúng thần đều ở Giang Nam, ngươi không giết nổi đâu. Ai nói không giết được? Lão thần từ hộ. Tham kiến bệ hạ. Ngụy Quốc Công. Dạ. Ngụy Quốc Công. 3 tháng trước, thần tuân chỉ ý của bệ hạ điều binh xuống phía Nam. Trải qua 3 tháng may mắn, không nhục mệnh. Hôm nay, hồi triệu bình thân. Tạ bệ hạ. Từ hổ, tên thất phu kia, ngươi có ý gì? Rất đơn giản. Ý là chỉ cần bệ hạ muốn, có thể diệt môn ngươi bất cứ lúc nào dẫn lên đây. Cha ơi! Phu nhân, sao mọi người lại ở đây? 3 tháng trước bệ hạ đã liệu định các ngươi sẽ ép cung tạo phản, nên mới bảo lão phu tích trữ tinh binh đóng quân tại Hà Nam. Các ngươi nếu dám làm càn sẽ trấn áp ngay lập tức. Trẫm bảo hắn làm việc này từ bao giờ nhỉ? Chẳng phải trẫm bảo hắn đi Hà Nam để ổn định địa phương sao? 1 tháng trước lão phu nghe tin 4 người các ngươi lên phía Bắc vào kinh đã biết các ngươi lộ rõ tâm phản nghịch, nên mới đích thân dẫn 5 vạn đại quân xuống Nam trấn giữ. Giang Nam bắt giữ cả gia đình, các ngươi giết gà dọa khỉ. Hiện tại cửu tộc của 4 nhà, tổng cộng 4.860. 2 người đều đang đợi lệnh. Ngoài điện chỉ chờ chỉ dụ của bệ hạ là đầu sẽ rơi xuống đất. Ngụy Quốc Công làm tốt lắm, xem các ngươi còn dám ép cung nữa không? Đều nhờ chủ thượng mưu lược tài tình, nếu không thì hiện giờ họ đã chẳng xuất hiện ở đây. Các ngươi còn chưa chịu quy phục sao? Cửu tộc đều đang ở ngoài kia rồi đấy. Hừ. Ta chỉ hỏi một câu, Hôn quân, ngươi có dám liều mất ngôi vua để giết chúng ta không? Hoàng huynh, Muội thấy huynh cứ thả họ ra đi. Đằng nào huynh cũng chẳng dám giết họ. Lúc trước các ngươi cũng nói trẫm không dám giết, nhưng kết quả thế nào? Thiên hạ ngày nay chỉ có vùng Giang Nam chúng ta mới có thể cống nạp tiền lương cho triều đình. Nếu giết chúng ta thì ngày mất nước không còn xa đâu. Giết ta thì ta mất mạng, còn ngươi mất ngôi. Ngươi dám không? Cho ngươi giết ngươi cũng không dám. Cho ngươi cơ hội ngươi cũng chẳng làm nên trò trống gì. Định dọa ai thế hả ha ha ha. Còn có thể dọa họ, nhưng không được giết thật đâu đấy. Ai gia không am tường thuật trị quốc của đế vương, giờ chỉ còn cách này thôi hoàng đế. Ai gia muốn con cho một lời giải thích. Thái hậu muốn giải thích thế nào? Con định hủy hoại Giang Sơn xã tắc của ta sao? Trẫm có hủy hoại thì đã sao? Từ hổ thần có mặt giết hết cho trẫm, không để sót một tên nào. Khoan đã.
Có thể di tam tộc, nhưng chu di cửu tộc thì ảnh hưởng lớn quá. Mọi hậu quả trẫm sẽ gánh vác rõ. Các tướng nghe lệnh, giết. Bệ hạ tha mạng, bệ hạ tha mạng. Hoàng đế, con làm việc ngược ngạo thế này là muốn Đại Hoa ta diệt vong sao? Mẫu hậu có thể phế bỏ trẫm mà. Con thật bạo ngược vô đạo. Bạo ngược vô đạo thì đã sao? Tàn nhẫn hiếu sát thì đã sao? Trẫm là thiên tử của Đại Hoa này, trẫm mới là chủ nhân của Đại Hoa. Được, tốt lắm, Ai Gia sẽ lập nhiếp chính vương. Quả nhiên giết kẻ khác cũng vô dụng. Thái hậu, đây là người ép trẫm, trẫm không tin nếu kề kiếm lên cổ người mà người vẫn không chịu phế trẫm. Thái hậu, giao hổ phù ra đây. Đồ nghịch tử, con định làm gì? Trẫm nói lại lần cuối, giao hổ phù ra. Đừng hòng Ai Gia sẽ không giao hổ phù cho Hạng Bảo Quân như con đâu. Tổ huấn của Thái tổ, hậu cung không được can. Chính nay Thái hậu làm trái tổ huấn trẫm, tuân theo chiếu chỉ, Thái tổ chém Thái hậu để giữ nghiêm tổ huấn hoàng gia. Ngươi định làm cái gì vậy? Đây chính là mẫu hậu của ngươi đấy. Ngươi đường đường là hoàng đế mà kề kiếm vào cổ mẫu thân, đúng là đại bất hiếu thiên hạ, sẽ không ai phục ngươi đâu. Trẫm không chỉ kiếm vào bà ta thì bọn họ sẽ phục chắc. Triệu Dục, ngươi dám vô lễ với mẫu hậu sao? Hôn quân, ngươi đúng là đồ hôn quân. Ngươi dám chĩa kiếm vào Thái hậu, ngươi sẽ bị muôn đời phỉ nhổ. Tất cả câm miệng hết cho trẫm. Còn dám nói thêm câu nào nữa, trẫm sẽ giết bà ta. Triệu Dục đứa nghịch tử ngỗ ngực này. Đã như vậy, Thái hậu, vậy thì đừng trách trẫm. Mẫu hậu, Thái hậu. Thái hậu. Mẫu hậu, người tỉnh rồi. Thái hậu, đứa nghịch tử đó làm Ai Gia tức chết mất. Có phải hắn đã cướp mất hổ phù điều binh rồi không? Thái hậu, sau khi người ngất đi tên hôn quân đó đã cướp mất hổ phù điều binh rồi. Đúng vậy thưa Thái hậu. Người đáng lẽ nên phế đế từ sớm. Giờ hắn đã cướp được hổ phù điều binh sẽ càng coi trời bằng vung. Không ngờ hắn lại bạo ngược như vậy, dám chỉ kiếm vào cổ Ai Gia. Thái hậu, chuyện đã đến nước này chúng ta phải làm sao đây? Hắn đã lấy được 8 mảnh hổ phù rồi. U Lan, đi lấy thứ đó ra đây. Tuân lệnh. Mẫu hậu, người định lấy vật gì vậy? Năm đó con và Triệu Dục tranh đoạt ngôi vị. Tuy Triệu Dục đã đăng cơ xưng đế, nhưng tiên đế trước khi lâm chung có để lại một bức di chiếu. Di chiếu gì cơ? Năm đó tiên đế từng dặn, nếu Triệu Dục không gánh vác được đại trọng trách, thì hãy lấy di chiếu ra phế Triệu Dục, lập Tề Vương Triệu Thành làm vua. Mẫu hậu, phụ hoàng thật sự muốn lập Nhi thần làm vua sao? Thái hậu nói lời này là thật sao, nhưng tại sao trước đó không lấy ra chứ? Đúng vậy. Trước đây, đám hung quý lấy việc khởi binh để phản đối. Ai Gia cũng bất lực, ai ngờ nghịch tử đó lại bất hiếu như vậy. Giờ đây, dù đám hung quý có phản đối Ai Gia cũng nhất định phải phế bỏ hắn. Nhưng thưa Thái hậu, hắn hiện đang nắm binh quyền trong tay, chỉ dựa vào một tờ thánh chỉ. Nếu hắn không thừa nhận bảo là giả mạo, thì chúng ta cũng chẳng làm gì được hắn cả. Đúng vậy thưa mẫu hậu. Hắn hiện đang nắm giữ binh quyền di chiếu, không có tác dụng đâu. Cấm quân trong cung Dũng, nhị hiệu úy Trương Thiên Vũ là cháu trai của Ai Gia, cũng là tâm phúc của Ai Gia. Ai Gia vẫn có thể điều động 500 cấm quân dưới trướng, hắn hậu nhật hắn, trực tại Điện Thái Cực. Ai Gia sẽ ở ngay giữa triều phế, để sau đó truyền ngôi lại cho con. Lời này là thật sao? Di thần xin tạ ơn mẫu hậu. Triệu Dục bạo ngược hiếu sát, cứ để hắn làm loạn như vậy mãi Giang Sơn, Đại Hoa ta sẽ khó lòng giữ vững. Ai Gia nhất định phải phế hắn. Thái hậu. Mẫu hậu, Nhi thần muốn xem qua trước một chút. Không vội, ngày kia con có thể xem cho thỏa thích từ giờ trở đi. Bức thánh chỉ này Ai Gia muốn lúc nào cũng mang theo bên mình, để tránh xảy ra bất trắc.
Ngay cả nhi thần cũng không được sao? Điện hạ có gấp gáp thế nào cũng không vội gì 2 ngày này mà. À đúng vậy. Mẫu hậu, vậy nhi thần xin phép cáo lui trước. Vậy lão thần cũng xin cáo lui trước. Đi cái này ngươi biết nên đưa cho ai rồi đấy. Thái hậu, nô tỳ không hiểu càng không thể lý giải nổi. Ai gia đã ngồi vững ở vị trí thái hậu này thì cũng gánh vác được trách nhiệm này. Lần này chọc cho Thái hậu tức ngất luôn. Bà ấy hạ chỉ, phế trẫm cơ bản là ván đã đóng thuyền rồi. Tại sao chàng lại làm như vậy? Chàng có biết làm thế này hậu quả sẽ là gì không? Hổ phù điều binh vốn dĩ là của trẫm, trẫm lấy lại đồ của mình thì có gì sai. Đó là mẫu hậu của chàng, mà chàng làm vậy là đại bất hiếu. Đại bất hiếu thì đã sao hoàng tộc không có tình thân. Nàng không hiểu sao? Không ai có thể đe dọa được trẫm, cho dù là Thái hậu cũng không được. Thái hậu dù không có hổ phù thì vẫn là Thái hậu. Bà ấy có quyền phế bỏ chàng, chàng có biết không? Trẫm, cái trẫm muốn chính là bà ấy phế bỏ trẫm. Chàng nói cái gì chàng muốn bà ấy phế bỏ chàng sao? Chàng nghĩ xem, một khi chàng rời khỏi vị trí đó, đám sĩ phu trong thiên hạ liệu có để chúng ta sống yên ổn không? Nhưng trẫm có binh quyền mà chúng mà dám làm loạn trẫm, không ngại đồ sát hết bọn chúng đâu. Nói bậy bạ. Bệ hạ, bệ hạ, bệ hạ. Đại sự không ổn rồi bệ hạ. Chuyện gì? Lão nô vừa nhận được tin trong tay Thái hậu có một bản di chiếu của tiên đế nói nếu bệ hạ không thể gánh vác đại trọng trách thì sẽ phế bỏ. Bệ hạ lập Tề Vương lên làm hoàng đế ạ. Cái gì? Ngươi chắc chứ? Lão nô vạn lần không dám lừa dối bệ hạ. Lão nô có một đồng hương là cung nữ đang hầu hạ Thái hậu ở cung Từ Ninh. Cô ấy tận tai nghe thấy Thái hậu nói ngày kia sẽ phế truất bệ hạ nên đặc biệt đến báo cho lão nô biết. Di chiếu của tiên đế. Lần này rắc rối rồi. Nếu Thái hậu hạ chỉ phế bỏ người thì vẫn còn đường cứu vãn. Nhưng một khi di chiếu của tiên đế được đưa ra, e rằng chúng ta đến quân đội cũng khó mà điều động được. Đây mới là tin tức mà trẫm muốn nghe. Đến đúng lúc lắm. Có gì to tát đâu chứ. Chẳng phải chỉ là di chiếu của tiên đế thôi sao? Đến lúc đó cứ xem trẫm trổ tài. Không phải. Đó là di chiếu của tiên đế đấy, chuyện đó là vô phương cứu chữa. Trừ phi chúng ta có thể đốt trụi bản di chiếu này. Nhưng Thái hậu chắc chắn lúc nào cũng mang theo bên mình. Chuyện này... Ôi dào, thôi được rồi. Kịch hay sắp bắt đầu rồi. Tèn ten, con hổ ta, dễ thế nào, thế nào. Tuyệt quá. Tuyệt. Ha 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 ha. Bản vương cuối cùng cũng có thể đăng cơ rồi triệu dục. Cho dù ngươi có thành công đăng cơ xưng đế thì đã sao? Ngôi vị hoàng đế này cuối cùng chẳng phải vẫn thuộc về bản vương sao? Ha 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 ha. Thiết thần xin chúc mừng điện hạ. Đại hỷ thưa điện hạ. Mong điện hạ đừng quên lời thề khi xưa. Ngươi đến cả tấm thân trong trắng cũng không còn, mà còn muốn ngôi vị hoàng hậu sao? Đợi bản vương đăng cơ sẽ hạ độc chết ngươi. Tất nhiên nàng là vị hôn thê của bản vương, ngôi vị hoàng hậu dĩ nhiên là của nàng rồi. Thiết thân tạ ơn điện hạ. Ha ha ha. Mong vương gia đừng quên lời hứa năm xưa. Nếu không, các sĩ thân Giang Nam sẽ nổi giận lão thần cũng không thể trấn áp nổi. Được, bản vương nhất định giữ lời hứa. Luận công ban thưởng ai cũng có phần. Ai cũng có phần. Bệ hạ giá đáo trăm quan cung nghênh. Vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Các ngươi không hành lễ là muốn làm phản sao? Bởi vì bọn họ không cần thiết phải hành lễ với một phế đế. Tề Vương, các ngươi đợi trẫm đến rồi mới tới, là có ý gì? Còn cả Khổng Nghi nữa, cô là thân phận gì? Ai cho phép cô đến Thái Cực Điện? Là bản vương bảo nàng ta đến. Có vấn đề gì sao? Tề Vương, ngươi dường như không có tư cách để nàng ta đến Thái Cực Điện. Bây giờ Tề Vương không có tư cách nhưng sắp có rồi đấy. Hôm nay Thái hậu sẽ tuyên bố phế bỏ ngôi vị của ngươi, lập Tề Vương làm tân đế. Con ta sẽ được sắc phong làm hoàng hậu. Ồ vậy sao? Triệu Dục, ngươi có thái độ gì thế? Ngươi muốn trẫm có thái độ gì?
sợ hãi, khiếp nhược, hay là gì nào? Có phải ngươi nghĩ rằng bản thân nắm giữ binh quyền là có thể không sợ hãi gì nữa rồi không? Người có biết hắn là ai không? Cấm quân Dũng Nghị hiệu úy Trương Thiên Võ, tướng quân trực điển Thái Cực. Hôm nay hắn còn là cháu của Thái hậu. Giờ đây, toàn bộ cấm quân trên điện Thái Cực này đều thuộc dưới trướng biểu huynh của bản vương, không ai nghe theo hiệu lệnh của ngươi đâu. Nói cách khác, giờ ngươi chỉ là kẻ đơn độc một mình thôi, có thể phế bỏ ngươi ngay lập tức. Trương Thiên Võ, ngươi là muốn phản nghịch mưu phản sao? Hoàng hậu đừng vội. Ngươi còn giả vờ cái gì? Trương Thiên Võ, ngươi lên đây lôi tên hôn quân này xuống cho ta. Ngươi còn ngây ra đó làm gì? Ra tay đi. Bản vương đang nói chuyện với ngươi đấy, không nghe thấy sao? Câm miệng, nói thêm câu nữa, bản tướng sẽ chém ngươi. Trương Thiên Võ, ngươi điên rồi sao? Bổn vương sắp đăng cơ rồi, ngươi dám đối xử với ta như vậy sao? Ngươi không sợ sao? Bản tướng là cháu của Thái hậu, chỉ nghe theo ý chỉ của Thái hậu. Bây giờ ngươi vẫn chưa đăng cơ đâu. Điện hạ, đây chính là chỗ ngươi tính toán không chu toàn rồi. Ngươi bảo hắn đuổi hôn quân xuống, chẳng phải là bắt hắn gánh vác cái danh tiếng xấu xa là phế đế sao? Hắn đương nhiên là không đồng ý rồi. Ôi trời, Tề Vương, ngươi cũng chẳng là cái thá gì đâu. Thế này là nội chiến rồi đấy. Ngươi lo cho bản thân mình trước đi. Đợi đến khi Thái hậu mang di chiếu của tiên đế tới, ngươi sẽ bị phế truất ngay lập tức. Bệ hạ, đã đến nước này rồi, thì hãy nói cho thiếp biết đi, rốt cuộc người đã chuẩn bị những gì rồi. Ha ha, hắn chẳng chuẩn bị gì đâu. Người của bổn tướng luôn giám sát mọi ngóc ngách trong kinh thành. Hắn chẳng làm cái gì cả. Người thực sự không làm gì sao? Những gì ông ta nói là thật sao? Để đối phó với bọn chúng, trẫm không cần chuẩn bị bất cứ điều gì. Đến lúc đó, chỉ cần một câu nói là đủ. Hôn quân, có phải ngươi không biết di chiếu của tiên đế đại diện cho điều gì không? Đợi sau khi ngươi bị phế, ta nhất định sẽ báo thù cho phụ thân. Trước đây trẫm không giết các người là vì thấy các người vẫn còn giá trị. Đợi đến khi di chiếu của tiên đế từ chỗ Thái hậu truyền xuống, trẫm sẽ cho tất cả các người đi chết hết. Hừ, thật nực cười. Đợi Thái hậu tuyên đọc di chiếu của tiên đế, xong ngươi sẽ bị phế truất. Ngươi không còn địa vị nữa, ai thèm nghe lời ngươi chứ? Ta thấy hắn bị dọa đến ngốc luôn rồi. Một vị hoàng đế bị phế truất thì còn làm được trò trống gì nữa? Rốt cuộc người đã chuẩn bị những gì? Hãy nói cho thiếp biết đi, để thiếp được yên tâm. Trẫm không cần chuẩn bị. Người không phải là kẻ ngốc. Người dám nói như vậy, chắc chắn là đã có sự chuẩn bị rồi. Hoàng hậu, sao nàng có thể tin tưởng hắn như vậy? Nàng không nghe thấy thừa tướng vừa nói gì sao? Hắn chẳng chuẩn bị gì hết. Bệ hạ không phải là kẻ ngốc. Người dám nói như thế, tất nhiên là có chỗ dựa rồi. Ngươi không tin thì thôi vậy. Dù sao thì hôm nay hắn cũng xong đời rồi. Xong đời là các người mới đúng. Đối với các người, trẫm không cần chuẩn bị gì cả. Người nói đúng lắm. Người quả thực không cần chuẩn bị gì cả. Hoàng thượng, đây là di chiếu tiên đế để lại, chắc hẳn con đã nghe nói qua rồi. Mẫu hậu, nên tuyên chỉ thôi. Tuyên chỉ đi, trẫm đang đợi đây. Thái sơn sụp đổ trước mắt mà mặt không đổi sắc, đây mới là khí độ của bậc đế vương. Không vội. Ai gia muốn hỏi con, đến tận hôm nay con có từng hối hận không? Hối hận? Hối hận chuyện gì? Hối hận vì trẫm đã giết Khổng Lâm hay là đã tru di cửu tộc của bốn nhà Chư, Vương, Tiền, Trịnh? Trong lòng con không có lấy một chút hối hận nào sao? Trẫm chưa từng hối hận. Thái hậu mau tuyên chỉ đi. Đợi người đọc xong di chiếu của tiên đế, trẫm sẽ chém đầu hết đám người này. Sắp bị phế đến nơi rồi mà vẫn còn dám mạnh miệng. Đồ bạo quân nhà ngươi. Đến giờ ngươi vẫn tàn bạo hiếu sát bị phế là đáng lắm. Thái hậu, tên bạo quân này tàn nhẫn bạo ngược, xin Thái hậu hãy tuyên bố di chiếu của tiên đế phế đế, lập tân quân. Thái hậu, tên hôn quân này chỉ là một kẻ vô dụng. Gia phụ vốn là bậc đại nho,
nhưng chỉ vì một câu nói mà bị giết hại. Xin Thái hậu tuyên đọc ý, chỉ trả lại cho thiên hạ một thái bình thịnh thế. Hôn quân, đợi ngươi bị phế, ta nhất định sẽ giết ngươi để báo thù cho gia phụ. Mẫu hậu, người mau tuyên chỉ đi. Họ không đợi được nữa, trẫm cũng không đợi được nữa rồi. Nếu đã như vậy, Ai gia sẽ tuyên đọc di chiếu. 1 triệu quân Ngụy Vũ của trẫm thuốc trường sinh bất tử cuối cùng cũng sắp có được rồi. Chúng khanh tiếp chỉ. Phụng Thiên thừa vận. Hoàng đế chiếu viết. Trẫm có đích thứ tử, Tề Vương Triệu, thành thứ tam tử. Việt Vương Triệu, văn lợi tham ô phạm pháp lũng đoạn triều đình, kết bè kéo cánh gây họa cho bách tính, lạm sát kẻ vô tội. Vì Giang Sơn đại hoa tước, bỏ tước vị thân vương, yếm làm dân thường đầy đi Quỳnh Châu. Mẫu hậu, chuyện này, mẫu hậu, phụ hoàng, chẳng phải bảo trẫm đăng cơ đại điển sao, lại phế bỏ tước vị của con, có phải người đọc nhầm rồi không? Cái quái gì vậy? Không phải nói là muốn phế ngôi vị của trẫm sao? Sao lại là tước bỏ tước vị của Triệu Thành? Hoàng thượng tiếp chỉ đi. Không phải phế đế mà lại là tước bỏ chiếu thư tước vị của Triệu Thành. Có phải người đã biết từ lâu nên mới bình thản như vậy? Biết cái quái gì chứ? Trẫm biết cái quái gì chứ? Trẫm cũng hy vọng đó là thánh chỉ phế đế. Ngươi đương nhiên hy vọng là thánh chỉ phế đế như vậy, ngươi có thể danh chính ngôn thuận tàn sát tất cả mọi người. Thái hậu chẳng phải muốn phế đế sao? Đúng vậy Thái hậu, làm vậy là vì sao chứ? Nay đại hoa thù trong giặc ngoài chỉ có Tề Vương mới có thể cứu vãn. Mẫu hậu, có phải người đọc nhầm rồi không? Ai gia không nhìn nhầm đây, chính là di chiếu của tiên đế. Năm đó, trước khi tiên đế băng hà đã muốn phế con, là Ai gia khổ sở van xin mới giữ được tước vị cho con. Phụ hoàng muốn phế trước tước vị của con. Chuyện này vô lý quá. Bởi vì con và Triệu Dục tranh giành ngôi vị trữ quân, bởi vì con bái Khổng Lâm làm thầy, bởi vì con đính hôn với Khổng Nghi. Thái hậu, thần nữ không phục. Tề Vương bái gia phụ làm thầy, đính hôn với thần nữ có gì không được chứ? Tiên đế từng nói sĩ thân có thể dùng nhưng không thể tin. Đại Hoa ta bao đời nay đều chọn huân quý bình dân làm hoàng hậu, chưa từng lấy con gái sĩ thân làm hoàng hậu. Thái hậu đã không tin tưởng chúng thần như vậy. Vậy chúng thần xin bái triều. Lão thần muốn xem thử cuối cùng Thái hậu có thể dùng ai. Vu Đình Chiêu, Thẩm Dương. Thần có mặt. Đã thu xếp xong chưa? Xin Thái hậu yên tâm, Đông Lâm Đảng trong triều Tề Đảng đã thống kê xong xuôi, giao cho Ngụy Quốc công Từ Hổ. Thái hậu, người định làm gì đây? Khó hiểu lắm sao? Ai gia muốn tàn sát cả nhà Trăm Quan. Thái hậu, nếu người giết chúng ta, thiên hạ ắt sẽ loạn. Người biết không, hoàng đế đã dạy cho Ai gia một điều. Chém giết không giải quyết được vấn đề, nhưng có thể giải quyết được kẻ đưa ra vấn đề. Hoàng đế giết Khổng Lâm sĩ tử thiên hạ có phản không? Tru Di cửu tộc, tứ đại, gia tộc vùng Giang Nam sĩ tử Giang Nam có phản không? Nhưng đám thân sĩ không thiếu lương thực, tất cả đều tại bọn. Thân sĩ dùng tiền bạc lương thực để uy hiếp hoàng đế. Vậy nên ngay từ đầu, Thái hậu chưa từng nghĩ đến việc phế đế. Ban đầu Ai gia từng nghĩ đến việc phế đế, nhưng Ai gia nhớ lại tiên đế từng nói, thiên tử phải thống trị thiên hạ, chứ không phải thỏa hiệp. Tiên đế sẽ không để một kẻ bù nhìn lên ngôi. Ai gia cũng vậy. Bệ hạ lão thần còn muốn hỏi thêm một chuyện. Phải chăng bệ hạ đã sớm biết đứng sau các thương buôn lương thực Giang Nam chính là bản tướng? Đúng vậy, trẫm biết. Chỉ là có một điều trẫm không ngờ tới không ngờ. Vu Đình Triệu lại là thủ lĩnh của Đông Lâm Đảng. Giết thương buôn lương thực, thu phục Vu Đình Triệu, thu phục Thẩm Dương ân uy song hành, lôi kéo phân hóa. Bệ hạ thật giỏi quyền thuật. Lão thần thua không oan. Ra tay đi, thần đã chuẩn bị sẵn sàng. Khoan đã.
Mẫu hậu, nếu người đã không định phế đế, tại sao còn cho con cơ hội? Tại sao? Bởi vì triều đình chưa được dọn sạch chính cục hỗn loạn. Ai gia muốn dùng con để dẫn dụ hết những kẻ có ý đồ bất chính. Chẳng lẽ đối với người, con chỉ là một công cụ thôi sao? Tam tỉnh lục bộ trong triều đầy rẫy phe Đông Lâm, phe Tề, phe Sở, thậm chí là cả các quan viên phái Thanh Lưu, ngoại trừ vài vị đại thần ra, thì trăm quan bên dưới cụ thể thuộc phe phái nào, Ai gia vẫn chưa rõ nói gì đến chuyện phân biệt trung gian. Sau khi hoàng đế phân hóa phe Đông Lâm Ai gia, đã hiểu ra chỉ cần cho con cơ hội, con sẽ lôi kéo đại thần giúp con đăng cơ. Đợi đến khi mọi chuyện sáng tỏ, ai trung ai gian sẽ rõ như lòng bàn tay. Nhưng mà, con là đứa con trai, người yêu thương nhất mà. Nhưng con là con cháu hoàng gia, đây chính là số mệnh của con. Điện hạ hãy tự lo cho mình đi. Không, chúng ta vẫn còn cơ hội. Không phải Triệu Dục đã giết A Sử Na tại đồ Sa quân hung nô, chắc chắn sẽ kéo đến biên giới. Mẫu hậu đưa hoàng vị cho con đi. Lúc đó, hung nô xâm lược phương Nam quốc khố trống rỗng. Chúng ta có thể tìm phe Đông Lâm để quyên góp tiền lương. Điện hạ hà tất phải vùng vẫy, tất cả chỉ là ảo mộng mà thôi. Quốc khố sắp đầy ắp, rồi làm gì có chuyện thiếu tiền thiếu lương chứ? Ngươi có ý gì? Hôm nay Tử Hồ không lên triều, là đi tịch thu tài sản rồi phải không? Đúng vậy. Tịch thu tài sản của trăm quan và sĩ thần. Quốc khố sẽ có tiền lương dùng không hết. Điện hạ, chúng ta thua rồi. Không không, bản vương chưa thua, bản vương chưa thua, ha ha. Bệ hạ, lão thần chưa từng làm chuyện thông đồng phản quốc. Bệ hạ có tin không? Người hung nô đã nói hết rồi, ngươi còn dám chối cãi sao? Người liên lạc với hung nô là Tề Vương Trẫm, Tinh Khanh. Ha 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 ha. Bệ hạ đã giết cả hãn Tạ Đồ. Hung nô nhất định sẽ xâm phạm. Lão thần có triệu thạch lương thảo ở kinh thành và 5 triệu lượng bạc. Hôm nay, lão thần xin giao hết tất cả cho bệ hạ dùng để chống lại hung nô. Lão thần chỉ cầu xin bệ hạ có thể nói với thiên hạ rằng lão thần không phải kẻ phản tộc đầu hàng địch. Thừa tướng. Thưa tướng. Ông cứ thế mà đi sao? Bảo bản vương phải làm sao đây? Thành Nhi, đến nước này rồi, con còn gì để nói nữa không? Mẫu hậu, có phải vì đám sĩ thân nên người mới không chọn con không? Nhi thần không cam tâm. Sĩ thân chỉ muốn lợi ích giai cấp, họ sẽ không chịu trách nhiệm với bách tính, càng không quan tâm hoàng đế có anh minh hay không. Thứ họ muốn là lợi ích, là quyền bính thiên hạ. Nếu con đăng cơ, bách tính thiên hạ sẽ mãi chẳng được bình yên. Huống hồ con lại vì ngai vàng mà đem Khổng Nghi dâng cho hoàng đế. Cô ấy là vị hôn thê của con đấy. Đến người phụ nữ của mình mà con cũng không bảo vệ được, thì sao có thể che chở cho bách tính thiên hạ? Sao ai gia dám phó thác bách tính thiên hạ cho con? Hoàng đế, con có nguyện tuân theo di chiếu của tiên đế, đẩy nó đến Quỳnh Châu, sống nốt phần đời còn lại, coi như ai gia cầu xin con. Quỳnh Châu này núi cao đường xa, cách trở Sơn Hải, mẫu hậu muốn gặp nó cũng khó. Trẫm sẽ để nó ở lại kinh thành, tìm cách khôi phục tước vị cho nó. Giữ nó ở kinh thành, trẫm còn có chút cơ hội. Nếu để nó đi mất thì chẳng còn cơ hội nào nữa. Đa tạ hoàng huynh, đa tạ hoàng huynh. Hoàng đệ xin hứa chắc chắn sẽ không dám làm càng nữa. Ai gia cầu xin con cũng không được sao? Mẫu hậu sao lại nói vậy? Chẳng phải trẫm đã giữ lại mạng cho nó, bảo toàn tước vị cho nó rồi sao? Thành Nhi, lại đây. Thành Nhi, mẫu hậu xin lỗi con, mong con có thể tha thứ. Mẫu hậu, Nhi thần không cần đến Quỳnh Châu nữa rồi. Nhi thần có thể ở lại kinh thành. Ở lại kinh thành là con phải chết đấy. Mẫu hậu, hoàng huynh đã nói rồi, hoàng huynh không giết Nhi thần có thể sống, Nhi thần có thể sống. Nhưng ai
gia phải giết con. Trời ơi, giết cả con ruột của mình sao? Mẫu hậu. Tại sao? Tại sao lại giết Nhi thần? Tại sao? Đừng trách mẫu hậu. Mẫu hậu cũng không còn cách nào khác. Tại sao? Con và hoàng đế là anh em ruột thịt cùng một mẹ sinh ra. Ai gia không thể để nó phải gánh tội danh sát hại đệ đệ. Bách tính thiên hạ cần nó, Giang Sơn Đại Hoa cần nó. Vì bách tính thiên hạ, chỉ có thể để Ai gia ra tay. Đừng trách mẫu hậu, vì bách tính thiên hạ Ai gia chỉ có thể làm như vậy, Thành Nhi tội nghiệp của ta. Nhưng người là mẫu thân của con mà. Nhưng Ai gia còn là thái hậu của Đại Hoa. Ai gia không thể có lỗi với bách tính thiên hạ, không thể có lỗi với những nam nhi đang trấn giữ biên cương. Thành Nhi. Hà tất phải vậy chứ. Nó vốn dĩ có thể sống mà. Thiên Võ. Mặt tướng có mặt. Những kẻ đáng chết thì giết hết đi. Cô mẫu. Sau này hãy dốc lòng theo hoàng đế. Nếu dám làm càng Ai gia, sẽ không tha cho ngươi. Điệt Nhi xin tuân theo lời dạy của cô mẫu, nhất định sẽ không quên. Cút, nếu không thì chết. Để những người khác lui xuống cả đi. Ai gia có chuyện muốn hỏi con. Lui ra hết đi. Tuân lệnh. Mẫu hậu, người muốn hỏi gì? Có một câu hỏi, Ai gia luôn muốn hỏi, nhưng lại không dám hỏi. Giờ chỉ có hai mẹ con ta ở đây. Con phải trả lời thật lòng cho Ai gia biết. Vấn đề gì ạ? Ai gia muốn biết đứa trưởng tử không nên thân của ta, hoàng đế Đại Hoa Triệu Dục, đã đi đâu rồi? Mẫu hậu đang nói gì vậy? Trẫm chẳng phải đang ở đây sao? Ngươi không phải là nó, tuy thể xác là nó, nhưng linh hồn thì không phải. Mẫu hậu nói đùa rồi, trẫm chính là Triệu Dục, chính là hoàng đế Đại Hoa mà. Ngươi biết không, nó là do một tay Ai gia nuôi nấng năm đó. Tiên đế tìm vú em cho nó, Ai gia đều đã từ chối. Ai gia quá hiểu nó không có tâm cơ như ngươi và cũng không tàn nhẫn độc ác như thế, càng không bao giờ đặt kiếm lên cổ Ai gia. Thái hậu đã biết rồi, vậy sao người không phế trẫm, lập Tề Vương lên ngôi hoàng đế? Tuy linh hồn không phải là nó, nhưng thể xác vẫn là nó. Hơn nữa Triệu Thành lại cấu kết với hung nô phản bội quốc gia và dân tộc. Nếu để nó lên ngôi ngoại tộc sớm muộn gì cũng sẽ làm chủ Trung Nguyên. Đó là tai họa của bách tính, là thảm họa của văn minh Hán gia chúng ta. Ai gia không thể làm như vậy. Vả lại Đại Hoa khai quốc đã 260 năm đến ngày hôm nay, cần một vị đế vương sắc máu mới có thể cứu vãn Đại Hoa, mà ngươi quân lâm thiên hạ, vỗ về bốn bể, là một vị thiên tử thật sự. Chỉ có ngươi mới cứu được thiên hạ thương sinh. Mẫu hậu, người sao vậy? Ai gia lúc đến đã uống thuốc độc rồi, độc phát tác mà thôi. Không cần thiết phải thế. Người là Thái hậu, trẫm sẽ không động đến người. Đại Hoa cần một vị thiên tử anh minh, không cần một thái hậu ngán đường. Ai gia đem Giang Sơn, đem bách tính thiên hạ phó thác cho ngươi, hãy hứa với Ai gia. Thái hậu, như vậy không đáng. Trẫm không anh minh như người nghĩ đâu. Hãy hứa với Ai gia đi. Hãy cứu lấy Đại Hoa, cứu lấy bách tính thiên hạ. Đừng để ngoại tộc làm chủ Trung Nguyên. Đừng để y quan Hán gia bị đứt đoạn, không được sao? Được, trẫm hứa với người, cho trẫm 20 năm. Trẫm sẽ khiến thế giới phải phủ phục dưới chân Đại Hoa, để mỗi một con dân Đại Hoa hãy dõng dạc nói cho lũ ngoại tộc biết. Hãy nhớ kỹ, ta là con dân Đại Hoa. Phía sau lưng ta là một đế quốc hùng mạnh. Ai gia tin ngươi. Tiên đế, Ai gia đến với ngài đây. Thái hậu, Thái hậu.
Bệ hạ, mọi thứ đã chuẩn bị xong. U Lan tuyên chỉ. Phụng Thiên thừa vận. Hoàng đế chiếu viết. Năm Vĩnh Xương thứ 3 của Đại Hoa Triệu được đổi niên hiệu thành Sùng Trinh. Năm Sùng Trinh thứ nhất, Đồ Sĩ Thương thực thi tân chính trừng trị tham nhũng, chỉnh đốn quan trường. Năm Sùng Trinh thứ 2, dẹp loạn, phục hồi sản xuất. Năm Sùng Trinh thứ 3, phát triển giáo dục, coi trọng thuế thương nghiệp. Năm Sùng Trinh thứ 4, bãi bỏ thừa tướng, lập ra nội các. Năm Sùng Trinh thứ 10 đổi niên hiệu thành Hưng Võ. Năm Hưng Võ thứ nhất, chấn chỉnh quân đội, xây dựng tân quân thủy bộ. Năm Hưng Võ thứ 10 đổi niên hiệu thành Khai Nguyên. Năm Khai Nguyên thứ nhất, Đại Hoa Bắc Chinh, đánh tan Hung Nô. Năm Khai Nguyên thứ 2 ra chiếu lệnh diệt Hồ. Năm Khai Nguyên thứ 3, thủy quân Đông Chinh. Năm Khai Nguyên thứ 5, 30 vạn quân Đại Hoa Tây Chinh lần thứ nhất. Năm Khai Nguyên thứ 10, thủy quân Nam Chinh, kiểm soát các đảo ngoài khơi. Năm Khai Nguyên thứ 15, 20 vạn quân Đại Hoa Tây Chinh lần thứ 2. Năm Khai Nguyên thứ 18, phương Bắc không còn quân Hồ. Năm Khai Nguyên thứ 20 đổ bộ lên Tân Lục Địa. Năm Khai Nguyên thứ 30, 12 vạn quân Đại Hoa Tây Chinh lần thứ 3. Năm Khai Nguyên thứ 40 thống lĩnh vạn quốc. Phụng Thiên thừa vận hoàng đế chiếu viết. Nay cương vực Đại Hoa rộng vạn dặm, nhật nguyệt vĩnh chiếu. Uy trấn bốn phương, tuân theo chí dụ của bệ hạ, phong nhị hoàng tử làm Âu Vương Tam, hoàng tử làm Mỹ Vương, tứ hoàng tử làm Úc Vương, ngũ hoàng tử làm Phi Vương Khâm Thử. Thần xin tuân chỉ bệ hạ. Ngô Hoàng vạn tuế vạn tuế vạn vạn tuế. Thái hậu, việc trẫm đã hứa với người trẫm đã làm được rồi.